Kiếp trước, vì cái gọi là chính nghĩa, chính tay tôi đã tiễn ba mình lên đoạn đầu đài. Nhưng ba lại không hề trách cứ tôi một lời, ngược lại còn nhìn tôi một cách đầy tự hào. Chỉ đến khi ba ra đi, tôi mới nhận ra cái gọi là chính nghĩa chẳng qua chỉ là quân cờ trong cuộc chơi của những kẻ quyền lực. Mang theo sự hối hận và dằn vặt khôn cùng, tôi tình cờ trọng sinh về thời điểm trước khi ba chuẩn bị hòa binh. Thanh Vân, tỉnh rồi à? Tỉnh rồi thì mau quay lại trường đi, ở đây đang loạn, lát nữa đánh nhau kẻo xi dâu văng đầy người con. Nói xong, ông quay đầu quát lớn với đám tráng sĩ trong phòng. Con lè mè cái gì nữa? Sơn Kê, đồ chơi đâu? Đại ca, có đồ ở đây rồi. Mấy món này được mài sắc lắm rồi. Triệu Sơn Hà, biệt danh Sơn Kê, là mạ tay số 1, trung thành nhất của ba tôi. Kiếp trước, trong cuộc hỏa binh này, chú ấy đã bị chém đứt gân tay, trở thành kẻ tàn phế. Anh em, thằng nhãi Lâm Phong đó, dám cưỡi đầu cưỡi cổ lão tử, cướp nguồn hàng của chúng ta, đập xe của chúng ta. Hôm nay còn muốn chiếm luôn địa bàn này. Con giận này có nhịn được không? Không nhịn được, phải xử lý nó, phải xử đẹp thằng cả nhà họ Lâm. Lý Thanh Vân nhìn cảnh tượng này, sự mờ mịt trong ánh mắt nhanh chóng tan biến. Ngay khoảnh khắc Lý Kiến Thành chuẩn bị dẫn đầu xông ra, một bàn tay thon dài đột nhiên vươn tới, giữ chặt lấy cổ tay của Lý Kiến Thành. Sao vậy con trai? Thiếu tiền sinh hoạt à? Cứ tìm chú Vương mà lấy, ba đang vội lắm. Ông định gạt tay ra, nhưng phát hiện lực tay của con trai mạnh đến đáng sợ, như một chiếc kìm sắt vậy. Ba, bỏ đồ chơi xuống đi. Triệu Sơn Hà ở trong phòng, Vương Béo cùng hàng chục anh em khác cũng đều ngẩn người. Có ai mà không biết, đại thiếu gia nhà họ Lý là một bé ngoan chỉ biết vùi đầu vào sách vở. Ngày thường đến cảnh xử gà còn không dám nhìn, hôm nay lại dám chặn lão gia tử đi xử lý người ta sao? Thằng bé này con nói nhảm gì thế? Thằng khốn Lâm Phong đã sỉ nhục vào mặt tao rồi. Tao không xử nó thì sau này ở Lâm Hải còn mặt mũi nào nữa. Buông tay ra rồi mau về trường mà học đi. Chuyện bẩn thỉu này không phải việc của con. Con bảo ba bỏ món đồ chơi đó xuống, mày định phản à? Tao là ba mày đấy. Mày dám quản tao sao? Sơn Kê, lôi thiếu gia đi, đưa nó về trường học. Cháu trai nghe lời đi. Cảnh tượng này trẻ con không nên xem, biến đi. Ngay khoảnh khắc đó, chú ấy lại bị người cháu trai vốn dĩ văn nhược thường này, khí chất trên người làm cho áp đảo. Lý Thanh Vân, mày học đến lú người rồi hả? Lão tử hôm nay làm vậy vì ai? Chẳng phải là để kiếm thêm chút tiền, lo cho mày cưới vợ mua nhà sau này sao? Tránh ra cho tao. Lý Kiến Thành mạnh bạo dồn lực, hất văng tay Lý Thanh Vân ra. Lý Thanh Vân bước lên một bước, thân hình nhanh như một cái bóng. Khi mọi người còn chưa kịp phản ứng, tay phải vung ra nhanh như chớp, khóa chặt cổ tay đang cầm món đồ của Lý Kiến Thành, bóp mạnh vào huyệt đạo. Thanh hàng nóng nặng nề rơi mạnh xuống nền 11 măng. Mọi người đều trợn tròn mắt, nhìn Lý Thanh Vân như nhìn quái vật. Tên mọt sách yếu ớt nhà họ Lý lại có thể tay không đoạt đồ của mãnh hổ Lâm Hải Lý Kiến Thành. Mày, nếu ba muốn đằng xuất trong tù hoặc ngồi bóc lịch đến mục xương, thì ba cứ việc bước ra khỏi cửa này một bước, con tuyệt đối không ngăn cản. Thằng danh con này, mày thì biết cái gì về giang hồ? Người ta đã cưỡi lên đầu lên cổ tao rồi. Tao không xử lý nó, thì ngày mai trên địa bàn còn ai gọi tao một tiếng Anh Thành nữa. Cút hết ra cho tao. Hôm nay ai cản tao là tao liều mạng với người đó. Lý Kiến Thành cúi người định nhặt món đồ dưới đất lên, nhặt lên rồi rẽ phải ra khỏi cửa. Đi chưa đầy 500 mét, tại ngã tư cách đây 2 con phố, có một chiếc xe áp câu. Biển số xe có số đôi là 7, bên trong là đội trưởng Lục của đội hình sự. Tay đang cầm lệnh bắt giữ vừa mới phê duyệt. Nếu bây giờ ba xông ra ngoài, xác suất cao là 10 phút sau sẽ chạm mặt đội trưởng Lục. Lúc đó nếu món đồ chơi trong tay ba dính xi dâu, chúc mừng ba, khởi điểm 20 cuốn, không khéo còn phải đăng xuất luôn. Đại công tử, sao cậu biết Lục Diêm Vương ở đâu? Lục Viễn là khắc tinh của giới giang hồ Lâm Hải, người ta gọi là Lục Diêm Vương, ai đụng vào là hẹo. Nếu chú không tin, giờ có thể cử một anh em mặt lạ đi xem thử, xem chiếc xe đó có đỗ ở đấy không, xem người trong xe có đang uống trà, chờ thu lưới không. Triệu Sơn Hà đưa mắt ra hiệu cho một đàn em. Đứa đàn em đó vắt chân lên cổ mà chạy. 5 phút sau, đứa đàn em vừa chạy đi lúc nãy, Hoắc Hải chạy ngược trở về, mặt mày trắng bệch như vừa gặp ma. Đại ca, thật sự có cảnh sát ngay ngã tư luôn. Chiếc xe đó em nhận ra là xe ẩn danh của cục. Còn trước cửa tử lầu Lâm Thị cũng có 2 chiếc xe cảnh sát, hình như là đang bảo vệ hiện trường. Sắc mặt Lý Kiến Thành từ đỏ chuyển sang trắng, rồi từ trắng chuyển sang xanh. Nếu lúc nãy không phải con trai đoạt lấy món đồ chơi đó, thì Lý Kiến Thành ông giờ đã là người đăng xuất rồi. Ba tỉnh táo lại chưa? Thằng danh nhà họ Lâm thâm thật. Đây không gọi là thâm, đây gọi là dáng di đà kích đó ba. Bây giờ là năm 2000 rồi, thiên niên kỷ mới đã qua được nửa năm rồi. Lối cũ của ba lỗi thời rồi. Giang hồ bây giờ không phải là chém giết, mà là nhân tình thế cố, là vận hành tư bản, là pháp luật. Tại sao Lâm Phong dám cướp địa bàn của ba? Vì hắn mặc vesti, còn ba mặc áo ba lỗ. Vì hắn dùng não, còn ba dùng đồ chơi. Vì hắn biết mượn tay cảnh sát để xử lý người thôi, chỉ khiến bản thân phải vào bóc lịch thôi. Vậy ba nói xem phải làm sao? Người ta đã vỗ mặt đến tận nơi rồi, lẽ nào một lão tử này phải làm rồ rụt cổ sao? Con không nuốt trôi cơn giận này đâu ba.
Con là con trai của ba, có kẻ bắt nạt con. Ba, con còn muốn xử lý hắn hơn cả ba nữa, nhưng chúng ta phải đổi cách khác. 3 ngày thôi ba, ba cứ giao anh em lại cho con. Giao cả công chương của công ty cho con nữa. Con cũng muốn các anh em quăng hết đồ chơi trong tay đi. Lý Thanh Vân nhìn chằm chằm vào mắt cha mình, gần từng chữ. Con không dùng đồ chơi, không dùng hàng nóng. Trong vòng 3 ngày, nếu không khiến Lâm Phong quỳ xuống trước cửa nhà hết địa bàn đã cướp ra. Rồi ngoan ngoãn mang tiền dâng tận cửa. Nếu không làm được, đời này con sẽ không bao giờ xen vào chuyện của ba nữa. Ba muốn đi bóc lịch thì con đi đưa cơm. Triệu Sơn Hà trợn tròn mắt. Thằng cháu này đọc sách đến lú người rồi sao? Lâm Phong đâu phải hạng vừa đâu. Cháu à, đừng có nổ to quá, cầm miệng. Lý Kiến Thành đột ngột lên tiếng. Ông ấy nhìn chằm chằm vào Lý Thanh Vân, như thể đang nhìn nhận lại đứa con này. Được, lão tử tin con một lần. Dù sao nếu hôm nay không có con, lão tử giờ này đã phải bóc lịch rồi. Mạng này là do con nhặt về. Công ty này cũng là để lại cho con. Con muốn quậy thế nào thì quậy. Nhưng mà con trai à, hiện tại trong tay chúng ta ngoài đám thô lỗ này ra, chẳng còn cái gì cả. Con định xử lý hắn thế nào? Lý Thanh Vân mỉm cười. Khoảnh khắc đó, trông cậu ta như một tư văn bại loại, giống hệt một con rắn độc vừa mới thè lưỡi. Đơn giản thôi ba. Trước tiên phải thay bộ đồ này đã. Đi mua một bộ VC, loại đắt tiền nhất ấy. Ngày hôm sau, tại tòa nhà quốc tế thành phố Lâm Hải, Lý Kiến Thành đang vật lộn với chiếc cà vạt trên cổ. Nó siết chặt đến mức lão tử không thở nổi nữa rồi. Còn bộ VC này cũng chất quá, cánh tay chẳng nhấc lên nổi. Con trai, mình không mặc bộ đồ này được sao? Mặc vào trông cứ như mấy gã dắt mồi ấy. Mà bộ này những 8.000 tệ đấy. 8.000 đủ cho anh em mình uống bao nhiêu bữa rượu rồi. Đó là Armani. Mặc nó vào, ba không còn là đại ca thu phí bảo kê ở khu phố cũ nữa, mà là doanh nghiệp tư nhân nổi tiếng của Lâm Hải. Chủ tịch Kiến Thành, Lý Thanh Vân cũng thay một bộ đồ mới. Bộ VC xám đậm may đo cực kỳ vừa vặn, tôn lên vóc dáng cao giáo của chàng thiếu niên. Được rồi, đừng kéo nữa. Nhớ kỹ, lát nữa đến công ty phải đứng thẳng lưng, bớt nói lại. Nếu muốn chửi thề thì hãy chửi thầm trong lòng. Biết rồi, biết rồi. Lắm lời thật. Rốt cuộc ba là lão tử hay con là lão tử hả? Trước mắt đã đến công ty vận tải Kiến Thành. Một đám đàn ông cởi trần đang đánh bài bốc phét. Ái chà, đại ca đến rồi. Mọi người quay đầu lại, tức khắc im phăng phắc. Chỉ thấy hai người đàn ông mặc VC bước vào. Người đi phía trước, dáng người lực lưỡng chính là Lý Kiến Thành. Mẹ kiếp, đó là thiếu gia sao? Trông cứ như tài tử nào đó trong phim Hồng Kông ấy. Lý Thanh Vân phớt lờ những ánh mắt kinh ngạc xung quanh, đi thẳng đến phòng tài vụ. Chú Vương, đưa sổ sách đây cho cháu. Ở trong góc, tiếng bản tính đang kêu lạch cạch. Vương Tinh Thái, tức Vương Béo, đại điệt tử. À không, thiếu gia, cậu xem sổ sách làm gì? Cái này khô khan lắm, cậu xem không hiểu đâu. Vương Béo là người cũ của công ty, cũng là quản gia mà ba tin tưởng nhất. Nhưng Lý Thanh Vân biết rõ, tên này tay chân không sạch sẽ lại còn nhát như thỏ đế. Là kiểu người gió chiều nào theo chiều này. Cháu không xem, chú đọc cho cháu nghe. Mẹ mớ, được. Đọc thì đọc, phí tiếp khách tháng trước và cả danh sách thu mua lúc nãy. Ngày mùng 3 tháng 5 thu mua 10 tấn thép, đơn giá 3.200 tệ. Tháng trước giá thị trường trung bình chỉ có 2,6. Chú Vương, chú mua ở tiệm vàng nạm kim cương nào vậy? Đắt hơn những 20%. Đó là phí hỏa tốc mà. Chú cứ tiếp tục đi. Vương Béo nuốt nước bọt. Giọng ngày càng nhỏ dần. Ngày mùng 8 tháng 5, phí tiếp khách 50.000. Tiếp đãi ai? Tiếp mấy lãnh đạo bên cục công thương. Nhưng ai? Họ gì? Ăn ở đâu? Uống rượu gì? Vương Béo hoàn toàn hoảng loạn, lắp bắp không trả lời được. Cái này đều do anh Hai Trường sắp xếp. Tôi không rõ lắm. Lý Thanh Vân đập mạnh tay xuống cuốn sổ cái. Tiếng động không lớn, nhưng khiến Vương Béo sợ đến mức ngã ngửa ra đất. Đến cả Lý Kiến Thành đang đứng hút thuốc ở cửa cũng bị giật mình. Điều thuốc trên tay xiết rơi. Chú Vương, cuốn sổ này nát như một đống rác vậy. Chú tự bỏ túi bao nhiêu cháu không hỏi. Nhưng 50.000 phí tiếp khách này, rốt cuộc là vào túi ai? Ai là người hưởng lợi? Chú làm sổ sách giả thế này, tốt nhất nên nghĩ cho kỹ rồi hãy trả lời. Đợi đến ngày cảnh sát tới niêm phong công ty. Làm giả sổ sách cũng phải bóc lịch đấy. Giọng Lý Thanh Vân nén xuống cực thấp, chỉ đủ cho hai người nghe thấy. Mặt Vương Béo tái mét ngay lập tức, môi run cầm cập, ánh mắt kinh hãi nhìn về phía Lý Thanh Vân. Được rồi, sổ sách cứ để đây đi. Chú Vương, chú đi rửa mặt đi. Mồ hôi không kìa. Lý Kiến Thành đi tới, vẻ mặt ngơ ngác nhìn con trai. Sao thế? Sổ sách không ổn đâu ba. Công ty này trụ được đến giờ đúng là nhờ mạng ba lớn thật. Đi thôi, thời gian cũng hòm hòm rồi. Đi gặp Lâm Phong. Đi thật sao? Chúng ta chưa mang gì theo cả. Ai bảo không mang? Lý Thanh Vân lấy từ trong cặp táp ra một xấp tài liệu dày cộp. Cậu đưa tài liệu cho Lý Kiến Thành cầm. Lý Kiến Thành nghi hoặc nhận lấy. Mắt ông ấy suýt chút nữa thì lòi ra ngoài. Về khu vui chơi giải trí Lâm Thị, KTV Đình Thịnh. Báo cáo điều tra về nguy cơ hỏa hoạn nghiêm trọng. Bảng kê chi tiết trốn thuế năm 1999 của vận tải Lâm Thị. Bản sao, thậm chí còn có mấy tấm ảnh mờ. Trong ảnh, Lâm Phong đang ôm vài thiếu nữ vị thành niên. Trong phòng bar đang dùng đồ ngọt.
Cái này, con trai, con lấy những thứ này ở đâu ra vậy? Vấn đề phòng cháy của Lâm thị. Đó là mệnh lệnh của nhà họ Lâm. Sổ sách trốn thuế lại càng là tuyệt mật trong tuyệt mật. Ba đừng hỏi, cứ coi như tổ nghề độ con đi. Đi thôi, Chủ tịch Lý. Đi dạy cho đại thiếu gia họ Lâm hống hách kia. Thế nào mới gọi là đen thật mà? Triệu Sơn Hà đang lom không? Cố nhét thứ gì đó vào sau thắt lưng. Chú Sơn kê, thiếu gia bảo cẩn tắc vô ưu mà. Vạn nhất đám cháu chắc nhà họ Lâm chơi đều. Em còn có cái để đỡ cho đại ca một nhát. Lấy ra vứt đi. Đại ca, con trai, mang theo cái dụng cụ này không tính là 6 phạm chứ? Đó là đồ phòng thân thôi. Hôm nay chúng ta đi làm gì? Đi xử lý người, đi cướp địa bàn, hay đi thu phí bảo kê? Chúng ta đi đàm phán kinh doanh, đi bàn một thương vụ lớn mấy triệu tệ. Chưa thấy có ông chủ tiền tỷ nào dắt theo cái ống nước bên hông đi ký hợp đồng không? Thế gọi là mất giá, thế gọi là thiếu chuyên nghiệp. Lý Kiến Thành thấy sự kiên quyết của con trai, nghiến răng hô một tiếng, nghe lời thiếu gia. Hôm nay chúng ta là người văn minh. Công một tiếng, dụng cụ bằng thép bị ném vào thùng rác bên đường. Lát nữa đến nơi, con phải lập quy tắc cho ba. Quy tắc gì? Ba nhớ rồi. Lát nữa bất kể Lâm Phong nói gì làm gì, cho dù hắn có chỉ mặt chửi ba, thậm chí nhổ nước miếng vào mặt ba, ba cũng chỉ được làm một việc, cười. Cười, người ta vào mặt tới nơi rồi mà con bảo ba cười. Ba đi đàm phán, chứ không phải đi bán nụ cười. Thiếu gia, tính nóng này của đại ca không khéo lại tức đến mức nội thương mất. Thôi nào, để con tính cho ba một bài toán. Chúng ta dẫn 30 anh em xông vào, tác động cho Lâm Phong nhập viện cấp cứu. Sướng không? Đương nhiên là cực kỳ sướng rồi. Nhưng sau đó thì sao? Tiền viện phí ai trả? Cảnh sát sẽ bắt ai? Chúng ta phải bồi thường bao nhiêu tiền? Ba phải đi bóc lịch mấy năm? Lý Kiến Thành im lặng. Trong lòng ông ấy tự hiểu rõ, đánh xong trận này ít nhất cũng mất trắng vài trăm ngàn, lại còn phải bỏ trốn để lánh nạn. Vậy để con đổi cách tính khác. Nếu con khiến công ty hắn phá sản, gánh trên vai một đống nợ nần, khiến hắn từ đại thiếu gia nhà họ Lâm trở thành một con chó mất nhà, cuối cùng vì tội phạm kinh tế mà vào trại để giảm cân, biến tiền của hắn thành tiền của mình, địa bàn của hắn thành địa bàn của mình. Hắn không chỉ phải quỳ xuống cầu xin chúng ta, mà còn phải bóc lịch nốt phần đời còn lại. Ba à, ba nói xem, đánh thắng hắn hơi hơn, hay là chơi chết hắn hơi hơn? Lý Kiến Thành há hốc mồm. Ông nhìn đứa con trai mình nuôi dưỡng 20 năm qua, bỗng cảm thấy sống lưng lạnh toát. Đây vẫn là thằng bọt sách chỉ biết học thôi sao? Tâm địa này còn đen tối hơn cả dân xã hội như mình. Con trai mà đi theo con đường này, chắc mấy lão già như mình chẳng còn đất diễn nữa rồi. Thế này thì thâm hiểm quá rồi. Đây không gọi là thâm hiểm, đây gọi là vận hành tư bản. Đây gọi là giáng di đả kích. Học hỏi đi, sau này những chuyện thế này còn nhiều lắm. Được, lão tử nghe con, cười thì cười. Hôm nay dù nó có kê đồ chơi vào cổ, lão tử vẫn sẽ cười với nó. Chỉ cần đao được tiền của nó, đừng nói là cười, gọi nó là ông nội cũng được. Một lát sau, họ đã thuận lợi đến từ lầu nhà họ Lâm. Anh Kiến Thành, chúng ta đừng vòng vo nữa. Hôm nay gọi anh đến đây có hai việc. Thứ nhất, tuyến vận tải ở bến tàu phía Nam thuộc về tôi. Thứ hai, để bù đắp tiền viện phí cho anh em tôi bị đánh lần trước, khoản phí thuốc men đó bỏ ra 50 vạn. Chỉ cần đồng ý hai điều kiện này, chúng ta sau này vẫn là hàng xóm tốt. Còn nếu không đồng ý... Lâm Phong vơ lấy cây gậy bóng chảy trên bàn, cân nhắc lực tay một chút, ánh mắt hung tợn. Bữa cơm hôm nay em là khó tiêu đấy. Một là để lại địa bàn, hai là để lại một bàn tay. Cơn giận của Lý Kiến Thành lại bốc lên, đập mạnh xuống bàn. Lâm Phong, mày nằm mơ đi. Bến tàu là anh em tao dùng mạng đổi lấy. Dựa vào cái gì mà đưa cho mày? Còn muốn tay của tao? Mày không sợ gãy răng à? Vậy thì khỏi bàn nữa. Lâm Phong cười lạnh một tiếng rồi vẫy tay. Đám tay sai phía sau lập tức tiến lên. Đám đồ chơi trong tay giơ cao lên. Bầu không khí lập tức đông cứng lại. Ngay lúc này, ánh mắt mọi người đều đổ dồn vào Lý Thanh Vân. Thấy cậu ung dung mở chiếc cặp công sở mang theo người, lấy ra một vật thể màu đen thon dài. Mọi người đừng căng thẳng. Lý Thanh Vân mỉm cười, lấy ra một chiếc bút ghi âm rồi bật lên. Đèn đỏ bắt đầu nhấp nháy. Lâm thiếu đừng dừng lại chứ. Tiếp tục đi, nãy cậu bảo muốn giữ tay ai lại. Nói to lên một chút, rõ ràng thêm chút nữa. Lý Thanh Vân chỉ vào đốm đèn đỏ đang nháy, nụ cười hiền hòa nhưng như ác quỷ. Điều 274 Bộ luật hình sự, tôi khỏi trả lạc sở. Số tiền lớn hoặc có tình tiết nghiêm trọng khác, phạt tù từ 3 năm đến 10 năm. Tội cố ý gây thương tích cho người khác, phạt tù từ 3 năm đến 10 năm. Lâm thiếu, mời bắt đầu màn biểu diễn của cậu. Đoạn ghi âm này tôi sẽ cho luật sư sao lưu 3 bản. Một bản cho đội hình sự công an thành phố, một bản cho viện kiểm sát, còn một bản nữa gửi cho Lục đại đội trưởng đang uống trà đằng kia. Lâm Phong chằm chằm nhìn chiếc bút ghi âm. Lâm Phong giật giật khóe mắt nhìn Lý Thanh Vân. Mày dám chơi đều tao à? Đừng nói vậy chứ. Đây là thói quen trong kinh doanh thôi. Các công ty lớn họp hành đều thế cả. Lưu lại bằng chứng để sau này khỏi cãi vã. Mà Lâm thiếu gia, sao mặt mũi anh lại khó coi thế? Hay là mấy điều luật vừa rồi nghe chưa rõ? Có cần tôi phát lại lần nữa không? Lâm Phong hoàn toàn phát điên. Ngay tại địa bàn của mình mà bị cha con nhà náy ép cho ra bã. Chuyện này đồn ra ngoài thì hắn còn mặt mũi nào nữa. Đập nát cái thứ đó cho tao.
Còn hai con chó này nữa, đánh cho chúng nó đăng xuất luôn. Có chuyện gì tao lo hết. Trọng sinh năm 2000 để ngăn cản người cha sắp tham gia hòa binh. Để ông không đi vào vết xe đổ, tôi quyết định tiếp quản công ty của ba. Diện VC bảnh bao đi đàm phán với Lâm gia, sử dụng bằng chứng phạm tội của Lâm gia bị lộ ra để đoạt lại địa bàn cho ba. Tao xem đứa nào dám động. Muốn động vào đầu lão tử à? Đến đây, cùng lắm thì cùng hẹo. Một bàn tay ghi chặt lấy vai ông. Thôi mà ba, chúng nó sắp ra tay rồi kìa con. Ba là chủ tịch mà. Chủ tịch không dùng tay chân, chỉ dùng não thôi. Lý Thanh Vân từ trong ngực lấy ra một cuốn sổ nhỏ màu đỏ. Luật hình sự nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa. Tấm bia đỏ rực dưới ánh đèn mờ ảo của phòng bao, thậm chí còn chói mắt hơn cả đồ chơi. Theo điều 294 luật hình sự, tội tổ chức. Cầm đầu tổ chức mang tính chất xã hội đen sẽ bị phạt tù từ 7 năm trở lên. Kẻ tham gia tích cực phạt tù từ 3 năm đến 7 năm. Anh em ạ, nhát đồ chơi này mà hạ xuống là các anh đi bóc lịch ít nhất 7 năm đấy. Vợ con ở nhà chờ các anh đến bạc cả đầu vì mấy đồng lương bèo bọt của Lâm Phong. Có đáng không? Hắn quát, còn đứng ngây ra đó ra tay đi. Lý Thanh Vân lại mở cặp công văn, rút ra một góc của sấp tài liệu dày cộp, chỉ để lộ ra phần tiêu đề, nhưng mấy chữ đó đủ để khiến Lâm Phong hồn bay phách lạc. Lâm thiếu gia, đánh đấm mãi chi cho mệt. Chúng ta hãy bàn chuyện của người trưởng thành đi. Ví dụ như an toàn phòng cháy chữa cháy, hoặc là việc tuân thủ quy định thuế. Theo tôi được biết, dòng tiền thắng này của Tử Lầu Lâm Thị hình như không được ổn cho lắm. Nếu các tài liệu này xuất hiện tại Cục Công Thương và trên bàn làm việc của Cục trưởng Cục Thuế. Lý Thanh Vân khựng lại một chút. Cậu nhìn Lâm Phong như đang nhìn một con chuột bạch sa vào bẫy. Đình chỉ kinh doanh 3 tháng, khoản phạt khổng lồ, truy thu tiền thuế. Lâm thiếu, mày đoán xem lúc đó đám chủ nợ nặng lãi của mày có lột da mày ra không? Nghe vậy, mồ hôi lạnh chảy ròng ròng trên trán Lâm Phong. Chỉ riêng tiền lãi các cổ đó thôi cũng đủ nuốt chửng Lâm gia không còn màu xương. Lùi hết ra, đám tay sai nhìn nhau, cuối cùng như được đại xá mà rút khỏi phòng bao. Trong phòng chỉ còn lại 3 người. Lý Kiến Thành nhìn con trai, ánh mắt đầy vẻ không thể tin nổi. Một cuốn sách, mấy tờ giấy, mà lại lợi hại hơn cả hàng nóng của lão tử. Lâm thiếu bớt nóng đi. Giờ chúng ta có thể bình tĩnh ngồi xuống, bàn về vấn đề bồi thường được chưa? Nói đi, làm sao để bỏ qua chuyện này? Mày muốn bao nhiêu? Lý Thanh Vân nhìn Lâm Phong, giơ 3 ngón tay thon dài ra. 3 triệu. Không khí trong phòng như đóng băng. Mắt Lý Kiến Thành suýt rơi ra ngoài. Vãi, con trai, mày điên rồi à? Năm đó lão tử đi bắt cóc em vợ của quan huyện cũng không dám hết giá này. 3 triệu, mày bị điên vì tiền rồi à? Dám tống tiền lên đầu Lâm Phong tao sao? Tin tao báo cảnh sát bắt bọn mày không? Lâm thiếu, tôi là công dân thượng tôn pháp luật, sao có thể gọi là tống tiền chứ? 3 triệu này đều có chứng từ rõ ràng. Phí nhân công và phí tổn thất tinh thần. Phí nhân công hay lắm. Lại đây, mày tính cho tao xem, mày làm cái thá gì mà đáng giá 3 triệu? Nếu không tính toán cho ra ngô ra khoai thì hôm nay hai cha con tụi mày đừng hòng có đứa nào được đi ra ngoài lành lặn. Khoản thứ nhất, phí tổn thất tinh thần. Ba tôi Lý Kiến Thành tuy vẻ ngoài hơi thô kệch một chút, nhưng nội tâm lại rất mỏng manh nhạy cảm. Người của mày cầm đồ chơi xông vào đây đã làm tổn thương nghiêm trọng tâm hồn bé bỏng của ông ấy, khiến bây giờ tay ông ấy vẫn còn đang run đây này. Lý Kiến Thành vừa nghe thấy thế, ông ấy ngẩn người ra một lúc rồi vội vàng phối hợp run rẩy vài cái. Đúng. Xin nữa làm lão tử đăng xuất rồi. 1 triệu để đổi lấy sức khỏe tâm lý cho một người già, có đắt không? Không đắt. Khóe miệng Lâm Phong giật. Suy chút nữa là phun một ngụm xì dầu ra ngoài. Cái địch, đây là cái kiểu thiết lập thổ phỉ ở cái núi nào vậy? Khoản thứ hai, phí bồi thường ngày công. Tôi là sinh viên ưu tú khoa luật của đại học danh tiếng. Thời gian của tôi cực kỳ quý giá để xử lý đống chuyện rác rưởi này của mày. Tôi đã lãng phí mất cả một ngày trời. Chiếu theo tiêu chuẩn phí tư vấn của tôi, cộng thêm phí tăng ca đêm, thu mày 500.000. Đây là giá hữu nghị lắm rồi đó. Mày, sao mày không đi cướp luôn đi? Đừng vội, còn khoản lớn nhất, thứ ba, phí bảo mật thương mại. Trong cuốn sổ cái này ghi lại toàn bộ hành xáo trốn, lậu thuế, hối lộ và dòng tiền rửa tiền của Lâm gia suốt 5 năm. Nếu như những thứ này xuất hiện trên bàn làm việc của đội cảnh sát kinh tế, mày nghĩ cha mày, Lâm Bán Thành, sẽ phải vào trong đó bóc lịch bao nhiêu năm? Hay là mày nghĩ cái bộ khung của Lâm gia có thể trụ vững sau mấy phiên giảm sàn? Sắc mặt Lâm Phong lập tức trắng bệch. Khi thế kiêu ngạo vừa rồi như bị dội một gáo nước đá, bị dập tắt không còn một chút dấu vết. Hắn nhìn chằm chằm vào sắp tài liệu photocopy đó. Mày, sao mày lại có thứ này? Điều đó không quan trọng. Quan trọng là mày còn lại bao nhiêu thời gian. Bây giờ là 9 giờ 55 phút tối. Luật sư riêng của tôi đang ngồi ở một quán cà phê cách trụ sở đội cảnh sát kinh tế 500 mét. Đúng 10 giờ, nếu tôi không gọi điện cho ông ấy sẽ đem Asiber gốc và thư tố cáo gửi vào hòm thư của tòa soạn. Mày còn đúng 5 phút. Là bỏ 3 triệu tệ để mua sự bình yên, hay là kéo cả Lâm gia xuống motel? Tự mày chọn đi. Lý Kiến Thành đứng bên cạnh nhìn con trai mà đờ người. Luật sư ở đâu ra thế con? Chẳng phải thằng nghị cẩu làng mình đang đi bóc gạch ở công trường sao? Nó thành luật sư từ bao giờ thế? Ba in đi, đây gọi là đòn tâm lý. Thời gian trôi qua từng giây từng phút, áo sơ mi của Lâm Phong đã ướt đẫm. Phong tuyến tâm lý đang sụp đổ dần dần. Còn 1 phút nữa. Lý Thanh Vân đột nhiên cầm lấy cặp tài liệu,
Xem ra Lâm Thiếu cũng có cốt cách đấy. Ba, đi thôi, đến tòa soạn làm công dân tốt. Được thôi, tao đã bảo thằng danh này kẹt xỉ mà. 3 triệu tệ mà cũng không nỡ chi. Hai người một trước một sau, sải bước đi về phía cửa. Đợi đã, tôi chi. Đừng đi, cầu xin các người đừng đi. Dứt khoát thế có phải xong rồi không? Lâm Thiếu, tôi thích những gà mờ biết điều như cậu đấy. Trong căn phòng yên tĩnh, âm thanh nghe thật chói tai. Lý Thanh Vân thong thả, rút ra một xếp hồ sơ dày cộp, ném thẳng trước mặt Lâm Phong. Trên bìa là dòng chữ in đậm: hợp đồng chuyển nhượng tài sản. Bàn tay Lâm Phong vừa định với lấy tập chi phiếu, bỗng khựng lại giữa không trung. Cái này là sao? Lâm Thiếu là người sảng khoái, chấp nhận chi 3 triệu tiền bịt miệng. Nhưng tôi là người đàng hoàng, tiền này nếu cầm trực tiếp thì là khảo trá lạc sở, sẽ phải gỡ lịch đấy. Tôi không làm chuyện phạm pháp, nên chúng ta phải đổi danh mục, biến nó thành một giao dịch kinh doanh hợp pháp. Giao dịch gì? Lý Thanh Vân lật hợp đồng, chỉ vào điều khoản đối tượng ở trang 3. Khu chợ cũ bỏ hoang ở Thành Tâm, vốn đứng tên công ty bảo an của ba tôi. Chỗ đó khỉ ho cò gáy, đến chó hoang còn chả buồn ghé qua. Bây giờ tôi bán mảnh đất này với giá 3 triệu cho tập đoàn họ Lâm. Lâm Thiếu, mức giá này rất hợp lý đúng không? Mày là đang ép mua ép bán. Mảnh đất khỉ ho cò gáy này mà đáng giá 3 triệu sao? Đất thì đúng là không đáng tiền, nhưng sự tự do của Lâm Thiếu chẳng lẽ không đáng giá bấy nhiêu? Hay là Lâm Thiếu cảm thấy cuốn sổ cái ghi lại mọi giao dịch bẩn thỉu của nhà họ Lâm chỉ đáng giá một mảnh đất hẻo lánh này thôi sao? Lâm Phong nhìn chằm chằm vào bản hợp đồng. Hắn biết mình đã rơi vào cái bẫy này rồi. Ký vào thì thành kẻ ngốc, không ký thì sẽ phải vào bóc lịch. Thủ đoạn hay lắm, Lý Thanh Vân, trước đây tôi đúng là đã coi thường cậu rồi. Mày còn tàn nhẫn hơn cả lão già thổ phỉ nhà mày. Quá khen rồi, ký đi. Lâm Thiếu, luật sư của tôi vẫn đang nhìn đồng hồ đấy. Bây giờ là 10 giờ 58 phút. Lâm Phong run rẩy cả người, không dám nói thêm lời nào nữa. Cầm lấy cây bút ký tên lên bản hợp đồng chẳng khác nào giấy bán thân. Đóng công chương lên đó, hắn lại lấy một tờ chi phiếu 3 triệu tiền mặt, đập mạnh xuống mặt bàn, cầm lấy tiền và hợp đồng rồi cút đi. Lâm Thiếu đúng là người giữ lời. Hợp tác vui vẻ. Lâm Thiếu, mảnh đất này đang cần khai thác gấp. Tôi tin là trong tay tập đoàn họ Lâm nhất định sẽ biến rác thành vàng. Sau này nếu còn vụ làm ăn nào thế này, nhớ tìm tôi nhé. Tôi sẽ giảm giá 2% cho cậu. Cho cháu trai nhé, hẹn gặp lại. Sau này nhớ ghé chơi, chú sẽ giảm giá cho. Hai cha con người trước người sau, nghênh ngang bước ra khỏi phòng bao. Ngoài hành lang, Lý Kiến Thành cuối cùng không nhịn được nữa. Ông nắm lấy cánh tay Lý Thanh Vân, giọng nói run rẩy. Con trai, thế là xong rồi sao? 3 triệu đã vào tay rồi. Cái xưởng đá bỏ hoang đó bán được thật rồi sao? Giấy trắng mực đen, dấu đỏ rành rành, có hiệu lực pháp luật đấy ba. Từ hôm nay chúng ta là những người làm ăn lương thiện rồi. Chiêu này đúng là quá cao tay. Ngày trước lão tử kể đồ chơi vào cổ người ta, cũng chỉ cướp được có vài nghìn tệ. Con chỉ dùng một tờ giấy rách với vài câu nói mà kiếm được 3 triệu. Đây đúng là phong thái của người có học. Ba, thế này đã thấm tháp vào đâu? 3 triệu này chỉ là hũ vàng đầu tiên thôi. Con đường chúng ta phải đi còn dài lắm. Lý Kiến Thành gật đầu như hiểu như không. Ông ấy như sực nhớ ra điều gì đó, liền vỗ đùi một cái. Hỏng rồi. Con trai, bản sao của cuốn sổ cái vẫn còn trong tay thằng nhóc đó. Vạn nhất nó phát hiện là giả thì sao? Ai bảo với ba đó là đồ giả vậy? Không phải con nói đó là đồ con làm gấp trong đêm để lừa nó sao? Thật không thể giả, giả không thể thật. Thật giả mới là thứ đáng sợ nhất. Trong bản sao đó, 10 trang đầu là thật, còn lại toàn là hóa đơn mua thức ăn của nhà mình mấy năm nay. Nhưng mà Lý Thanh Vân cười danh mạnh như một con cáo già. Đợi đến khi nó phát hiện ra thì kế hoạch tẩy trắng của chúng ta đã xong từ lâu rồi. Thiên tài luật học trọng sinh năm 2000, tận dụng bằng chứng phạm tội của Lâm gia, không chỉ giúp cha giành lại địa bàn mà còn có được 3 triệu tiền vốn khởi nghiệp. Tận dụng ưu thế chênh lệch thông tin khi trọng sinh, giải quyết thành công cuộc khủng hoảng của Tô gia. Này đại ca, sao rồi, có tác động gì không? Em thấy thằng nhóc Lâm gia dắt theo mười mấy vệ sĩ. Nếu mà xảy ra va chạm, mấy thanh sắt trong cốp xe của em là không đủ dùng đâu. Lý Kiến Thành không nói gì, đứng ngây ra như phỏng. Lý Thanh Vân lấy ra tờ giấy mỏng manh đó. Chú Sơn Hà nhìn đi, đừng lau mấy thanh sắt của chú nữa, tự xem đi. 3 triệu đấy. Vãi, 3 triệu luôn sao? Giọng Triệu Sơn Hà lạc hẳn đi, như con gà trống bị ai đó bóp cổ, mắt muốn lồi ra ngoài luôn. Mẹ ơi, thằng cháu của chú, cháu vừa mới làm nổ tung kho tiền của lão già Lâm bán thành rồi đấy. Ba, chú Sơn Hà, trước đây hai người dẫn theo mấy chục anh em, cầm đồ chơi đi tranh giành địa bàn, bị người ta tác động 3 nhát, không mấy chục mũi, cuối cùng chia vào tay được bao nhiêu? Trận đó hình như được chia có 800. Đó là còn vì ba là người cầm đầu, nên mới được thêm 200 tiền thuốc men, bỏ cả nửa mạng, đổ đầy xi dâu mới đổi được 800 tệ. Đó là tiền bán mạng, là sức lao động rẻ mạt nhất. Hôm nay con chẳng cần động một ngón tay, chỉ cần khua môi múa mép, in vài tờ giấy lộn, đóng cái dấu giả vào. 3 triệu tệ này đã tăng lên gấp bao nhiêu lần? Ba có tính nổi không? Lý Kiến Thành tính không xuể, nhưng ông ấy vô cùng chấn động. Một sự đả kích quan niệm chưa từng có.
phá tan cái đầu óc tội phạm ngoan cố của ông ấy. Đây gọi là sở hữu trí tuệ. Đây gọi là giáng di đả kích. Ba à, thời đại thay đổi rồi. Bây giờ không còn cái thời đâm thuê trẻ mướn nữa. Đó là quân lưu manh. Chúng ta phải mặc vesti, thắt cà vạt, dùng pháp luật và hợp đồng để đi cướp. Thế này mới gọi là người làm ăn. Con trai, con khá lắm. Trước đây lão tử cứ tưởng đi học thì có ích gì. Đúng là một sách vô dụng. Lão tử cứ muốn con luyện võ, sợ con bị bắt nạt. Giờ nhìn lại thì là ba sai rồi. Ba là kẻ thô kệch, tầm nhìn hạn hẹp. Đây đâu phải là một sách. Đây đúng là thần tài hạ phàm rồi. Trong lòng Lý Thanh Vân thấy ấm áp, nhưng trên mặt anh vẫn giữ vẻ thản nhiên như không có gì. Ba nói quá lời rồi. Sau này cứ từ từ mà học hỏi. Lý Kiến Thành gạt mồ hôi trên mặt, bất ngờ tát một phát vào đùi Triệu Sơn Hà. Nghe thấy chưa? Nghe thấy rồi. Truyền lời của tao đi. Sau này chuyện lớn nhỏ trong công ty đều phải nghe theo Thanh Vân. Nó bảo đi đông cầm đứa nào dám đi tây, không tao xử đẹp. Rồi tiện đi luôn, đứa nào dám làm loạn trước mặt nó là đang đối đầu với Lý Kiến Thành này. Đại ca cứ yên tâm, đứa nào dám động vào cháu tôi, lão Triệu tôi sẽ mang hàng nóng tiễn cả nhà nó đi. Chú Sơn Hà khiêm tốn thôi. Chúng ta là công ty chính quy, đừng hở chút là dùng hàng nóng. Phải học cách báo cảnh sát. Báo cảnh sát bắt chúng mới là sự sỉ nhục đẳng cấp nhất. Rồi, đúng là sinh viên có khác đầu óc. À không, đầu óc linh hoạt thật. Khủng hoảng tạm thời được giải tỏa. Lâm Phong phải ngậm bồ hòn làm ngọt. Trong thời gian ngắn không dám manh động. Nhưng Lý Thanh Vân biết rõ, con sói đói nhà họ Lâm sớm muộn gì cũng phản công. Con trai, đi thôi. Chúng ta về nhà. Khi đi ngang qua Đại học Lâm Hải, Lý Thanh Vân xuống xe. Hôm nay cậu còn một việc quan trọng hơn phải làm. Đại học Lâm Hải, nơi cậu từng gửi gắm thanh xuân, cũng là nơi để lại nhiều tiếc nuối nhất. Sao thế con trai? Định đi đòi nợ ở đâu nữa à? Trong trường này cũng có người nợ tiền nhà mình sao? Thật là quá đáng quá. Đến sinh viên mà cũng không tha. Không phải đòi nợ, mà là đi tìm nợ. Tìm nợ của ai? Đi tìm một người mà kiếp trước khiến con hối hận đến lúc đăng xuất vẫn không thể tìm lại được. Ba cứ về trước đi. Tối nay không cần để cửa cho con đâu. Nói xong, Lý Thanh Vân sải bước đi về phía tháp ngà kia. Bóng lưng vô cùng quyết đoán. Chỉ còn lại hai người đàn ông tổng cộng hơn 100 tuổi đang ngơ ngác nhìn nhau. Vãi thật Sơn Hà, tôi có nghe nhầm không? Cái cây sách nhà tôi sắp nở hoa rồi sao? Đêm khuya tại nhà cũ họ Lý, Lý Kiến Thành đã ngủ say. Lý Thanh Vân lẳng lặng nhìn cha hồi lâu. Đời trước cha chưa kịp ra tù đã uất hận mà mất. Đời này nghe tiếng ngày vang như sấm này, Lý Thanh Vân bỗng cảm thấy vô cùng an tâm. Ba, ngủ một giấc thật ngon nhé. Cậu trở về căn phòng nhỏ của mình, bắt đầu suy tính kế hoạch tiếp theo. 3 triệu tệ đã trong tay, vốn khởi nghiệp đã có, lòng người cũng đã ổn định. Muốn đối đầu với gã khổng lồ như Lâm gia, chỉ dựa vào chút tiền này thì vẫn còn xa mới đủ. Cậu cần đồng minh, cần một điểm tựa đủ mạnh. Ngòi bút viết xuống một cái tên trên giấy. Tô Định Quốc. Trong ký ức đời trước, chính là đêm hôm nay, Tô Định Quốc dưới sự sắp đặt của Lâm Khiếu Thiên đã ký kết một bản hiệp nghị đối đánh về khu đất phía tây thành phố. Đó là một cái bẫy không lối thoát. 3 tháng sau, chuỗi vốn của Tô gia đứt gãy, tòa nhà sụp đổ. Tô gia mà đổ, Lâm Hải sẽ là giang sơn của Lâm gia. Mình càng không có cơ hội trở mình. Lý Thanh Vân dùng bút đỏ khoanh một vòng lên tên của Tô Định Quốc. Thế nên Tô gia không thể bay màu. Cứu Tô gia vừa để trả món nợ ân tình năm đó, vừa là để mượn gà đẻ trứng. Nguồn lực của Tô gia, mạng lưới quan hệ và cả khu đất sắp tăng giá kia, thay vì bị Lâm gia nuốt trọn, chi bằng để mình nẫng tay trên. Ngày hôm sau, cậu thay một chiếc sơ mi trắng sạch sẽ, vuốt lại mái tóc một chút, toát lên vẻ tràn đầy sức sống của thiếu niên. Lý Thanh Vân hít một hơi thật sâu. Đời này tôi sẽ lấp đầy mọi hối tiếc, cũng sẽ lấy lại những lợi ích, không thiếu một xu nào. Tô Huyền Thanh, con gái độc nhất của thủ phú Tô Định Quốc, hoa khôi khoa tài chính, cũng là đóa hoa trên cao mà cả trường công nhận. 3 tháng sau, chuỗi vốn của tập đoàn Tô thị đứt gãy. Tô Định Quốc nghĩ quần tự đăng xuất. Đóa tuyết liên kiêu ngạo này chỉ sau một đêm đã rơi xuống vũng bùn. Biệt thự bị niêm phong, siêu xe bị tịch thu. Những kẻ từng bám đuôi nịnh bợ cô ngay lập tức trở mặt, thậm chí có kẻ còn thừa nước đục thả muốn ép cô đi tiếp khách. Ở kiếp trước, đó là một đêm mưa tầm tã. Cậu đang rửa bát thuê ở quán vỉa hè, bắt gặp nàng hoa khôi từng cao ngạo vô cùng, toàn thân ướt sũng vì vài đồng bạc mà phải giằng co với một gã xây. Nhưng lúc đó cậu cũng chỉ là con trai của một tội phạm truy nã, thân mình còn lo chưa xong, chỉ có thể trơ mắt nhìn cô bị cuộc đời vùi dập. Vài giây sau, Lý Thanh Vân ném những hình ảnh nặng nề đó vào đáy lòng, trực tiếp chặn đường nàng hoa khôi đang đi tới. Lý Thanh Vân, cậu định làm gì? Có việc gì không? Đám nam sinh xung quanh dừng bước, đắc ý chờ xem trò cười. Thằng này bị điên rồi hả? Đúng là cóc kẻ đòi ăn thịt thiên nga. Hoa khôi Tô mà cậu ta cũng dám chặn đường sao? Không nhìn lại xem gia cảnh nhà mình thế nào? Lý Thanh Vân phớt lờ những lời xì xào xung quanh. Cậu nhìn Tô Huyền Thanh, cậu đột nhiên mỉm cười, cười một cách rất lịch thiệp. Tô Huyền Thanh lùi lại nửa bước theo bản năng, trong mắt thoáng hiện vẻ bực bội. Xin hãy tự trọng tránh ra. Lý Thanh Vân hạ thấp giọng, tung ra một thông tin gây sốc.
Hoa Khôi Tô, cô có muốn cứu mạng cha mình không? Đồng tử Tô Uyển Thanh co rụt lại. Trên gương mặt vốn dĩ lạnh lùng, cuối cùng đã xuất hiện sự dao động. Cậu có ý gì? Cha cô gần đây của thực đang gặp rắc rối. Đến cả lãnh đạo công ty cũng không biết. Tại sao Lý Thanh Vân này lại biết được? 5 giờ dưới, đúng lúc sắp ký kết. Mảnh đất phía tây thành phố là một cái bẫy. Tô Tổng mà ký tên vào đó, Tô gia sẽ xong đời. Cuốn sách trong tay Tô Uyển Thanh rơi bịch xuống mặt đất. Sắc mặt cô trắng bệch. Ba tôi tối nay định đi ký bản hợp đồng đó. Rốt cuộc cậu là ai? Giọng nói của Tô Uyển Thanh run rẩy. Lần đầu tiên cô phát hiện ra cậu bạn học bình thường vốn lầm lì này lại trở nên xa lạ đến thế. Tôi là ai không quan trọng, quan trọng là tôi có thuốc đặc trị căn bệnh nan y của nhà họ Tô. Lý Thanh Vân chỉ tay về phía cổng trường, cười gian xảo như một con sói già. Hoa Khôi họ Tô này mặt chút đi. Tối nay mời tôi một bữa cơm, tôi sẽ chỉ cậu cách lấp đầy cái hố đó. Tô Uyển Thanh nhìn anh, ánh mắt đầy phức tạp. Được, nhưng tôi không mang theo tiền mặt. Không sao, tôi không kén ăn đâu. Lên tầng 2 căn tin ăn mà lạt đường là được. Nhớ thêm cho tôi 2 quả trứng. Đối mặt với con dấu tài chính, tên cáo giả đã cắn câu. Lúc ký tên lại bí mật bật bút ghi âm, chờ đối phương nhảy vào cái hố mình đào sẵn. Hello, ai đó? Là tôi. Tô Uyển Thanh tìm tôi sớm vậy. Có tin tốt gì sao? Không hẳn là tin tốt, nhưng cũng không phải tin xấu. Tô Uyển Thanh hít một hơi thật sâu, giọng điệu trở nên nghiêm túc. Hôm qua sau khi về nhà, tôi đã khuyên được ba tôi. Ông ấy thức đêm tìm người tra khu đất phía Tây. Kết quả đã có rồi. Đúng như những gì cậu nói. Đó quả thực là một cái hố sâu. Đầu dây bên kia im lặng vài giây, dường như đang bình tâm lại. Lý Thanh Vân cảm ơn cậu. Nếu không có cậu nhắc nhở, nhà họ Tô lần này thực sự tiêu đời rồi. 50 triệu đó nếu ném vào, ba tôi chắc chắn sẽ nghĩ quẩn mất. Không cần cảm ơn, đôi bên cùng có lợi thôi. Đúng rồi, nếu đã không mua đất thì tiền trong tay ba cậu coi như giữ được rồi. Nhưng vì đột ngột hủy hợp đồng, chúng tôi đã đắc tội với nhà thầu bán đất đó. Giờ trong giới đều đồn nhà họ Tô thất hứa. Nguồn vốn trong tay ba tôi hiện đang bị đóng băng. Nhưng hiện tại chú ấy chẳng khác nào chim sợ cành cong. Nhìn dự án nào cũng thấy giống như một cái bẫy. Chú ấy đang rất cần một dự án mới đáng tin cậy để cứu vãn danh tiếng của Tô gia. Ánh mắt Lý Thanh Vân sáng lên. Đây chính là luồng gió đông mà cậu cần. Nói với chú Tô, đừng vội, cứ để đạn bay thêm một lúc nữa. Đợi thêm 1 tháng, tôi sẽ đưa cho chú ấy một dự án tốt hơn, gấp 10 lần mảnh đất phía Tây. Đến lúc đó hai nhà chúng ta có thể bàn chuyện hợp tác. Hợp tác với cậu sao? Lý Thanh Vân không giải thích gì thêm, trực tiếp cúp máy. Lưới đã quăng đi rồi, cá cũng đã cắn câu. Việc còn lại chỉ là chờ đợi giây phút thu lưới. Cắt điện thoại đi. Lý Thanh Vân ngẩng đầu nhìn lên. Công ty Bảo An Kiến Thành ở ngay trước mặt. Ai không biết còn tưởng đây là cái bang Lâm Hải đang mở đại hội. 2 gã đàn ông ở trần ngồi xổm trên bậc thềm công ty, tay cầm hộp cơm dùng một lần, ăn đến mức miệng đầy mỡ màng. Ái cha, cháu trai lớn đến rồi à? Lại đây ăn miếng cật nướng này. Lý Thanh Vân không nói gì, sải bước lên lầu, đi đến trước cửa phòng họp. Lý Thanh Vân giơ chân lên, cánh cửa gỗ dày bị một cú đá văng ra, đập mạnh vào tường. Đến cả ổ khóa cũng bị chấn văng đi. Trong phòng tức khắc im phăng phắc. Tất cả mọi người đều sững sờ, từng tên một đều ở trần, ngậm điếu thuốc, tay vẫn còn cầm quân mặt trược, như bị trúng định thân pháp. Một gã mặt sẹo ngồi ở vị trí chủ tọa, ném quân bài xuống bàn. Mẹ kiếp, đứa nào không có mắt? Thanh Vân, cháu trai, cháu lên con gì đấy? Làm não tử giật cả mình. Ván bài thanh nhất sắc của ta bị mày dọa cho bay mất rồi. Đúng là học nhiều quá nên lú rồi. Mau cút ra ngoài đi, chỗ này không phải nơi để mày ở đâu. Toàn là mùi khói thuốc. Lý Thanh Vân vẫn đứng im. Cậu tiến đến trước bàn của tên mặt sẹo. Cậu đưa tay nắm chặt lấy mép bàn mặt trược. Chiếc bàn mặt trược bị lật tung lên không trung, rồi rơi xuống đất thật mạnh. Quân mặt trược văng tung tóe khiến mấy gã đại hán ôm đầu bỏ chạy. Đậu xanh, loạn rồi à? Lý Thanh Vân, đừng tưởng cha mày là đại ca mà mày dám tác động vật lý với tao. Lý Thanh Vân đứng giữa đống hỗn độn, không những không lùi lại mà còn tiến thêm một bước, lấy từ trong người ra một tờ giấy. Đó là bản sao của tờ chi phiếu 3 triệu tệ. Tác động vật lý, tao có đủ tư cách đó. Mở to mắt chó của tụi mày ra mà nhìn xem đây là cái gì. Tên mặt sẹo ngẩn người ra, ghé sát vào nhìn. Đôi mắt hắn ngay lập tức trợn tròn. 3 triệu tệ? Thật hay giả vậy? Vừa mới kiếm được ngày hôm qua đấy. Cả ngày hôm qua tao không đụng đồ chơi, không rơi xi dâu mà kiếm được 3 triệu. Còn tụi mày, ở đây đánh mặt trực thắng thua vài trăm đồng mà còn định đụng đồ chơi vì mấy đồng bạc lẻ này à? Thật mất mặt. Mọi người nhìn nhau ngơ ngác, cảm thấy mặt nóng bừng. Đã lan lộn giới này, ai có tiền thì người đó là ông nội. Từ hôm nay trở đi, nơi này là công ty, là doanh nghiệp chứ không phải sảnh tụ nghĩa Lương Sơn. Ai không muốn làm thì cút sang phòng tài chính nhận 1 tháng lương rồi đi. Sau này đừng nói là quen biết cha con họ Lý. Đúng lúc này, Lý Kiến Thành bước vào. Ông mặc một bộ vest đen mới tinh, nhưng trông cứ như là mặc trộm đồ của người khác. Nhìn cái gì? Không nghe Thanh Vân nói gì à? Thanh Vân nói đúng đó.
Chúng ta phải chuyển đổi, phải có cái gọi là văn hóa doanh nghiệp. Sau này không ai được cởi trần trong công ty nữa. Đứa nào dám lộ hình xăm, lão tử lấy giấy nhám mài phẳng luôn. Đại ca, vậy sau này tụi em gọi anh là gì? Vẫn gọi là đại ca à? Đại ca cái con khỉ. Đó là xã hội đen. Giờ chúng ta là người làm ăn chân chính rồi. Ông ấy gãi gãi cái đầu chọc lốc, rồi quay sang nhìn Lý Thanh Vân. Con trai, gọi là gì ấy nhỉ? Gọi là chủ tịch. Con là tổng giám đốc. Sau này mọi việc lớn nhỏ trong công ty con sẽ quyết định. Ai có ý kiến gì không? Không ý kiến, nghe theo cháu trai. À không, nghe theo Lý Tổng. Lý Tổng uy vũ. Lý Thanh Vân biết đây chỉ là sự phục tùng ngoài mặt. Đám người này đã quen thói tản mạn. Bản tính hoang dã khó thuần, muốn huấn luyện lũ sói này thành chó. Cần phải có thêm thủ đoạn. Nửa tiếng sau, tất cả trưởng bộ phận đến văn phòng tôi họp. Đến muộn 1 phút phạt 1 triệu. Trong các phòng họp, một người trong dáng vẻ thư sinh, hoàn toàn lạc quẻ với đám đàn ông thô lỗ xung quanh. Trương Thành An, giám đốc tài chính của công ty. Hắn nhìn theo bóng lưng Lý Thanh Vân rời đi, nhếch môi cười lạnh lẽo. Tổng giám đốc sao? He he, thú vị đấy. Thằng nhóc văn mũi chưa sạch cũng muốn chia phần bánh này à? Công ty này đúng là họ Lý, nhưng tiền thì mang họ gì thì chưa chắc đâu. Sau khi cuộc họp kết thúc, mọi người đã giải tán gần hết. Chỉ còn lại ông chủ tốt bụng, kẻ kiếp trước đã tống ba cậu vào khiến gia đình cậu tan cửa nát nhà. Giám đốc tài chính của An Ninh Kiến Thành, Trương Thành An cũng chính là quân sư của Lý Kiến Thành năm xưa. Đúng là tuổi trẻ tài cao. Cảnh tượng vừa rồi, chật chật, ngay cả ba cậu cũng bị cậu lấn lướt rồi. Nếu công ty giao cho cậu quản lý sớm hơn, thì có khi lên sàn chứng khoán cũng có hy vọng rồi. Chú Trương đừng nói vậy. Vừa nãy nghe chú Triệu nói, tờ sách 3 triệu đó là nhà họ Lâm đưa à? Cái thằng Lâm Phong đó cứ nhất quyết đòi đưa, tôi không nhận không được. Thời buổi này đám thiếu gia giàu có cũng khách sáo thật. Cậu chủ nhỏ, tiền này vừa vào tài khoản, dòng tiền của công ty sẽ sống lại ngay thôi. Nhưng ông ta lại tỏ vẻ ngập ngừng. Lý Thanh Vân rất phối hợp hỏi, chú Trương, có gì chú cứ nói thẳng đi, với cháu mà còn khách sáo gì nữa. Số tiền này nếu cứ để nằm im một chỗ thì coi như bay màu rồi. Lạm phát kinh khủng như thế này, gửi 1 triệu một năm là hụt mất mấy chục ngàn đấy. Công ty mình giờ cũng chẳng có nghiệp vụ gì chính đáng. Nếu tiền này chỉ dùng để phát lương, sớm muộn gì cũng miệng ăn núi lở. Vậy ý của chú Trương là? Trương Thành An giáo giác nhìn quanh, như sợ có người nghe thấy, rồi thần bí lấy từ trong ngực ra một bản tài liệu. Dạo này chú đang nhắm một dự án quy công nghệ cao ở nước ngoài, lợi nhuận hàng năm lên tới 20%, bảo đảm cả vốn lẫn lãi. Cái này chú phải dùng rất nhiều mối quan hệ mới giành được suất nội bộ này đấy. Vốn dĩ chú định tự mình đầu tư, nhưng thấy công ty mình đang khó khăn. Ông ta đẩy tập tài liệu đến trước mặt Lý Thanh Vân, ánh mắt đầy vẻ nhiệt tình. Thiếu gia, 3 triệu này mà đầu tư vào, một năm là có 600.000 tiền lãi. Chẳng phải tốt hơn nuôi một đám thô lỗ này sao? Lý Thanh Vân cúi đầu, nhìn bản thuyết trình đầy màu mè hoa lá hẹ. Toàn là tiếng Anh, còn có mấy cái trông có vẻ biểu đồ dữ liệu rất cao siêu. Trong lòng thầm cười lạnh, kiếp trước Trương Thành An cũng dùng cái cớ này. Cuốn sạch 5 triệu cuối cùng trong tài khoản công ty. Lý Thanh Vân thốt lên kinh ngạc, như một tên nhà quê chưa thấy sự đời. Nhiều thế sao? Ngân hàng chỉ cho có 2% thôi mà. Trương Thành An thấy cá đã cắn câu, cười càng rạng rỡ hơn. Người giàu dựa vào đầu tư, người nghèo dựa vào tiết kiệm. Thiếu gia, cậu là sinh viên đại học, đạo lý này cậu còn hiểu rõ hơn chú. Chỉ cần cậu ký tên vào đây, tiền này ngày mai có thể chuyển đi ngay. Tháng sau là thấy tiền lời đổ về rồi. Hắn lôi từ trong túi ra một tờ phiếu phê duyệt tài chính đã quá nôn nóng rồi, đến mức chẳng buồn diễn kịch nữa. Chú Trương, chú là anh em sinh tử của ba cháu. Năm đó nếu không nhờ chú bày mưu tính kế, ba cháu đã bị người ta tiễn đi ngoài phố từ lâu rồi. Trong nhà này, ngoài ba ra thì người cháu tin nhất là chú. Đúng thế, đúng thế. Chú nhìn cháu lớn lên từ nhỏ mà. Lẽ nào chú lại lừa cháu sao? Mau ký đi thôi. Khách hôm nay là mất suất này đấy. Lý Thanh Vân không do dự nữa, cầm bút ký tên mình vào. Ký rồi nhé chú Trương, chuyện này chú toàn quyền phụ trách. Không cần báo cáo lại cho cháu đâu. Cháu chẳng hiểu mấy thứ thuật ngữ khô khan này. Cháu cứ đợi đến cuối năm nhận cổ tức thôi. Trương Thành An vồ lấy tờ phiếu phê duyệt. Tay lão run lẩy bẩy, cứ như nắm được tấm vé tới thế giới tự do vậy. Yên tâm, chú nhất định sẽ lo ổn thỏa cho cháu. Giờ chú qua ngân hàng làm thủ tục trước. Việc chuyển khoản số tiền lớn cần phải hẹn trước. Thanh Vân à, cháu thật sự trưởng thành rồi. Ba cháu có phúc làm mời có đứa con như cháu. Nói xong lão mở cửa, biến mất nhanh như chớp. Nụ cười trên mặt Lý Thanh Vân tắt ngấm. Cậu kéo ngăn kéo ra, lấy ra một chiếc bút ghi âm vẫn đang nháy đèn đỏ. Hừ, phúc đức, cái phúc đức này chú Trương có muốn nhận không? Cậu đứng dậy đi ra cửa sổ, nhìn thấy Trương Thành An đang vội vã rời đi, khóe miệng nhếch lên một đường cong tàn nhẫn. Chú Trương, đường cháu đã trải sẵn cho chú rồi, hôi cháu cũng đào sâu rồi, cứ việc bung lụa đi, càng bung mạnh càng tốt. Chú không bung,
Sao cháu tiện chú đi ăn cơm nhà nước cả đời được? Chú Sơn Hà, đến lúc kiểm tra kỹ năng diễn xuất của chú rồi. Diễn vai Hắc Toàn Phong Lý Khuê hay là Hoa Hòa Thượng Lỗ Trí Thâm? Đều không phải, chút nữa chú diễn vai kẻ léo mép. Lát nữa ra cửa tình cờ gặp Trương Thành An. Hãy nói là trong chiếc thẻ này là tiền quỹ đen cả đời của ba cháu. Đó là khoản dự phòng bí mật của công ty, có đúng 5 triệu tệ. Mật khẩu là 6 con số 8, 5 triệu tệ. Đại ca lấy đâu ra nhiều quỹ đen như vậy chứ? Ông ấy đánh mặt chưa còn mượn em 200 tệ kìa. Lý Thanh Vân mỉm cười như một con cáo già đang tính kế bắt gà. Có hay không không quan trọng, quan trọng là Trương Thành An có tin hay không. Nhớ kỹ, nhất định phải tỏ ra bí mật, lén lén lút lút để hắn tưởng là chú lỡ lời nói ra. Thằng khờ này, tôi chả được tích sự gì ngoài cái mồm rộng đâu. Triệu Sơn Hà cầm lấy thẻ, quay người bước ra ngoài. Lý Thanh Vân mở hệ thống tài chính trên máy tính. Giao diện quản trị, đây là hệ thống cậu thức trắng đêm qua để người ta làm lại. Giao diện nhìn rất xịn sò, thực ra đầy dãy lỗ hổng. Cậu cố tình hủy bỏ xác thực tin nhắn của chủ tịch. Bức tường lửa cuối cùng này chỉ để lại quyền ủy quyền bằng token của giám đốc tài chính. Chỉ cần Trương Thành An cắm token của hắn vào thì 3 triệu này cộng với 5 triệu tiền dự phòng kia sẽ bay sang bên kia đại dương chỉ trong vòng 3 giây. Chú Trương, cửa con để mở cho chú rồi. Khóa cũng đã phá sẵn cho chú luôn. Nếu chú không vào lấy thứ gì đó thì thật có lỗi với con. Cái công sức khổ tâm này. Ngoài hành lang, Triệu Sơn Hà đi tới đi lui 3 vòng. Cuối cùng cũng thấy Trương Thành An kẹp túi tài liệu, vừa huýt sáo vừa bước ra từ nhà vệ sinh. Kìa lão Trương. Chú ấy quàng tay ôm lấy cổ Trương Thành An, siết chặt đến mức Trương Thành An suýt trợn ngược mắt. Triệu, anh Triệu, nhẹ tay thôi, gãy cổ em mất. Lão Trương, có việc này. Đại ca bảo tôi hỏi ông về cái quỹ hải ngoại gì đó. Có đáng tin không? Mắt Trương Thành An sáng rực lên. Đáng tin chứ? Sao? Đại ca cũng muốn chuồn à? Triệu Sơn Hà thần thần bí bí lấy thẻ ngân hàng ra. Đại ca nói đây là tiền dưỡng già. 5 triệu tệ đều nằm trong thẻ này. Mật khẩu là 6 con số 8. Đại ca bảo tôi đưa thẻ cho ông giữ trước. Lúc nào ông ấy nghĩ thông rồi sẽ bảo ông chuyển đi. Trương Thành An nhìn chằm chằm vào chiếc thẻ, nhưng trong mắt hắn, đây không đơn thuần là một cái thẻ, đây đúng là một miếng mồi ngon béo bở. Xong vụ này, lão ta có thể ra nước ngoài sống sung sướng cả đời rồi. Anh Triệu cứ yên tâm, em sẽ giữ hộ đại ca trước. Tuyệt đối không thể mất được đâu. Phòng tài chính còn chút sổ sách, tôi đi giải quyết trước đây. Nói xong Trương Thành An quay người chạy biến. Sự tham lam đã hoàn toàn nuốt chửng lý trí của lão. Đêm khuya, tòa nhà công ty an ninh tiến thành tối om. Chỉ có ông cửa sổ phòng tài chính hắt ra một tia sáng xanh yếu ớt. Lý Thanh Vân ngồi trong chiếc xe đen dưới lầu. Màn hình điện thoại đang sáng. Đó là hình ảnh trực tiếp từ camera hồng ngoại ban đêm. Trong hình, mặt Trương Thành An dán sát vào màn hình máy tính, vẻ mặt vừa hung tợn vừa phấn khích. Lão run rẩy đưa tay, rút từ trong túi ra chiếc ACB tượng trưng cho quyền lực, cắm phập vào máy tính. Trương Thành An đang điên cuồng thao tác. Lũ ngu xuẩn cả cha lẫn con. Sau đó lão lại lấy thẻ ngân hàng ra, định bụng chuyển 5 triệu kia đi. Lúc kiểm tra số dư, nụ cười trên mặt Trương Thành An bỗng cứng đờ. Lão điên cuồng đập bàn phím, cứ ngỡ là máy tính hỏng. 5.000. Sao lại chỉ có 5.000? Lý Thanh Vân tắt màn hình điện thoại. 5.000 tệ đủ để khép ông vào tội trộm cắp bất thành rồi. Nhưng 3 triệu kia lại là bằng chứng thép của tội tham ông và chiếm đoạt công quỹ. Số tiền khổng lồ, tính chất nghiêm trọng. Chú Trương à, món cơm nhà nước này chú phải ăn đến lúc đăng xuất rồi. Lý Thanh Vân lấy điện thoại ra, gọi cho Triệu Sơn Hà. Chú Sơn Hà, cá cắn câu rồi. Gọi mấy anh em đến hộp đêm Thịnh Thế Hoàng Triều đi. Tối nay cháu bao, ăn mừng công ty chúng ta sắp cắt bỏ được một khối u nhọt. Hộp đêm Thịnh Thế Hoàng Triều. Triệu Sơn Hà đi phía sau, mắt nhìn không xuể vì choáng ngợp. Vừa bước vào đại sảnh, mùi nước hoa nồng nàn sực nức phả vào mặt. Hi hi, đây chẳng phải đại tài tử Lý Thanh Vân của chúng ta sao? Một tiếng trêu chọc lạ lướt đến tận xương tủy. Ngoài 30 tuổi, đúng là cái tuổi mặn mà nhất của phụ nữ. Không ra gì chứ? Gọi là chị đi cho trẻ. Trước đây sao không nhận ra nhỉ? Trong nhà anh Kiến Thành lại giấu một viên ngọc thô thế này. Vẻ ngoài tri thức này, thật một xé ra xem bên trong có phải màu đen không? Triệu Sơn Hà đứng bên cạnh nuốt nước bọt cái ức. Hồng tỷ quá khen rồi, không có việc gì thì không dám làm phiền. Hôm nay đến là muốn hỏi Hồng tỷ chút chuyện. Ánh mắt Hồng tỷ khẽ lóe lên, thu lại vẻ cợt nhà lúc nãy. Chị ta vẫy vẫy tay, cho đám mỹ nữ xung quanh lùi ra hết. Phòng VIP 888, mang chai rượu vang 10 năm ra đây. Bên trong phòng VIP cách âm cực tốt, sự ồn ào bên ngoài lập tức bị dập tắt. Nói đi đại thiếu gia của tôi, hôm nay hành nhà họ Lâm thê thảm như vậy, vẫn còn rảnh rỗi ghé qua đây nghe ngóng tin tức sao? Tin tức của chị của Nhiên nhạy bén, sáng vừa động thủ, tôi đã truyền khắp thành phố Lâm Hải rồi. Nhà họ Lâm có động tĩnh gì không? Lao cáo già Lâm Khiếu Thiên vẫn đang bận huy động vốn, tạm thời chưa rảnh để đụng đến cậu. Nhưng con chó điên Lâm Phong kia thì cuống cuồng rồi đấy. Phải không? Đàn em của chị nghe ngóng được rằng Lâm Phong đã treo thưởng 50 vạn trên giang hồ, muốn lấy một cái chân của cậu. Cái ly trong tay Triệu Sơn Hà làm rượu đổ tung tóe ra quần. Mẹ kiếp, thằng danh này chơi bẩn thật. Lý Thanh Vân lại mỉm cười, anh lắc nhẹ ly rượu vang.
50 vạn, cái chân của tôi rẻ mạt thế sao? Hồng tỷ sững người một chút, người bình thường nghe tin này không phải nên sợ hãi sao? Chứ ít à, đó là 50 vạn, đủ mua một căn nhà. Biết bao kẻ liều mạng đang dòm ngó số tiền đó đấy. Thiếu gia, dạo này ra ngoài hãy cẩn thận chút. Hồng tỷ giúp tôi truyền lời cho anh em xã hội. Lâm Phong bỏ 50 vạn mua chân của tôi, là đang coi thường tôi rồi. Tôi bỏ ra 1 triệu để mua lại một cái chân của Lâm Phong. Hồng tỷ trợn tròn đôi mắt đẹp, nhìn Lý Thanh Vân như nhìn quái vật. Cậu nghiêm túc chứ? Đương nhiên rồi chị. Lý Thanh Vân rút tờ sách từ trong túi ra đập xuống bàn. 1 triệu này cứ để chỗ chị Hồng. Ai tiễn được cái chân của Lâm Phong tới đây thì số tiền này là của người đó. Nếu tiễn được cả hai chân, tôi sẽ chi thêm 1 triệu nữa. Chị Hồng nhìn tấm séc, chỉ thấy cổ họng khô khốc. Đây đâu phải là thư sinh nhỏ nhã, đây rõ ràng là một con sói đói mặc vesti. Lời này ngay tối nay sẽ truyền khắp mọi ngõ ngách Lâm Hải. Thằng nhóc Lâm Phong chắc ngủ cũng không dám nhắm mắt rồi. Vậy mới đúng chứ. Vấn đề gì giải quyết được bằng tiền thì việc gì phải liều mạng. Ngay lúc đó, một tiếng động lớn vang lên từ ngoài cửa, giống như tiếng chai bia đập vào tường. Ngay sau đó là tiếng phụ nữ hét và đàn ông chửi bới. Con khốn này, cho mặt mà không biết nhận. Uống với tao ly rượu thì đã sao? Giả vờ thanh cao cái gì? Chân mày chị Hồng lập tức nhíu lại. Một luồng hàn ý bộc phát từ người đàn bà đầy quyến rũ này. Bùng nổ. Mẹ kiếp, đứa nào dám quậy ở chỗ bà đây? Chị ấy bật dậy, với lấy bộ đàm trên bàn. Bảo vệ đâu hết rồi? Chị Hồng, xem ra tối nay không yên bình rồi. Ra xem thử là vị thần thánh nào đang làm loạn. Mẹ kiếp, dám xía vào chuyện của tao, không hỏi xem đây là địa bàn của ai à? 7-8 thanh đồ chơi thép đập xối xả xuống. Chàng trai chỉ biết ôm đầu co rúm. Bảo vệ chỗ hiểm. Lý Thanh Vân nhèo mắt, nhìn cái bóng thảm hại đang bị vây đánh. Cậu nhìn rõ khuôn mặt đó, tim bỗng hẫng một nhịp. Lục Viễn, đội trưởng huyền thoại tương lai của đội hình sự Lâm Hải, người được mệnh danh là Lục Diên Vương. Lục Viễn của hiện tại chỉ là một cảnh sát nhỏ vì quá nóng này, tác động nghi phạm nhập viện mà đang bị đình chỉ công tác. Thiếu gia, thằng nhóc đó sắp đăng xuất rồi. Ta giúp bên nào đây? Đám nhóc con này càng lúc càng mất quy tắc rồi. Dám dùng đồ chơi trong ngõ sau của ta. Ông ta định gọi bảo vệ. Lý Thanh Vân giơ tay ngăn lại. Không cần bảo vệ đâu. Cậu quay sang nhìn Triệu Sơn Hà, khóe miệng khẽ nhếch lên một đường cong. Chú Sơn Kè chắc nhịn lâu lắm rồi nhỉ? Thiếu gia cứ nói xem cần bẻ gãy mấy chân nào. Đó là quý nhân của chúng ta. Lý Thanh Vân chỉ tay về phía Lục Viễn ở góc tường. Đừng để anh ta đăng xuất, còn những kẻ khác thì ném vào thùng rác. Rõ, lời còn chưa dứt, Triệu Sơn Hà đã lao vụt đi như một chiếc xe tăng hạng nặng mất phanh. Không cần chiêu thức hoa mỹ nào. Chưa đầy 2 phút, trong ngõ nằm la liệt những kẻ rên rỉ. Tiếng kêu la vang lên khắp nơi. Hừ, chẳng có tên nào đủ trình cả. Thật xui xẻo. Chú quay lại nhìn Lục Viễn, định đưa tay ra kéo anh ta dậy. Này người anh em, thân thủ khá đấy. Đừng chạm vào tôi. Lục Viễn dựa tường thở dốc, đôi mắt dính xi dâu đầy cảnh giác nhìn chằm chằm Triệu Sơn Hà, rồi lại nhìn sang Lý Thanh Vân đang chậm rãi tiến tới, ánh mắt đầy vẻ thù địch. Cảm ơn, nhưng tôi không cần các người giúp. Còn nữa, anh ta chỉ vào đám côn đồ dưới đất, lại chỉ vào Triệu Sơn Hà. Tụ tập ẩu đả gây thương tích cho người khác. Nếu lão tử còn ở trong cục thì đã tóm sạch các người về rồi. Phi, sao anh lại là kẻ không biết tốt xấu thế? Lão tử cứu anh mà anh còn muốn bắt tôi sao? Tin tôi ném anh lại cho bọn chúng đánh tiếp không? Xã hội đen vẫn là xã hội đen, chó cắn chó mà thôi. Đừng mong tôi sẽ cảm ơn các người. Lục Viễn tôi cả đời này ghét nhất chính là loại rác rưởi xã hội như các người. Bầu không khí bỗng chốc trở nên căng thẳng. Hồng Tỷ đứng bên cạnh chỉ biết lắc đầu. Lý Thanh Vân lại không hề tức giận. Nếu anh ta vừa rồi mở miệng nói cảm ơn thì Lý Thanh Vân đã phải thất vọng rồi. Cảnh sát Lục, lau mặt đi. Xi dâu chảy vào mắt sẽ ảnh hưởng đến tầm nhìn. Cậu biết tôi, đội cảnh sát hình sự thành phố Tân Hải. Lục Viễn, nghe nói mấy ngày trước vì biện pháp thẩm vấn quá gay gắt đã đánh một tên tội phạm cưỡng hiếp phải nhập viện. Hiện tại đang trong thời gian đình chỉ để kiểm điểm. Cậu điều tra tôi là tội phạm chắc. Không phạm pháp thì sao phải sợ anh? Mấy tên này có nghi vấn gây rối trật tự nơi công cộng, lại còn muốn hành hung công dân lương thiện. Vệ sĩ của tôi là để bảo vệ tôi, phòng vệ chính đáng. Còn chuyện anh thấy việc nghĩa hăng hái làm hay giữa đường thấy bất bình. Lục Viễn nghiến răng không nói gì. Anh ta quả thực là đi ngang qua, thấy đám người này đang bắt nạt một cô bé bán hoa, nổi máu nóng nên xông vào thôi. Ai ngờ đám người này là những kẻ trong quán chuyên nghiệp. Cán bộ đừng nói những lời khó nghe như vậy. Chúng tôi hiện giờ là những người làm ăn chân chính. Vận tải Kiến Thành, bất động sản Thanh Vân, tương lai sẽ là hộ nộp thuế lớn nhất thành phố Lâm Hải. Sói đội lốt cừu, không tẩy trắng được đâu. Chỉ cần các người dám phạm tội, tôi nhất định sẽ đích thân bắt các người vào trong, ngay cả khi tôi không mặc bộ đồ ngành này.
Được thôi, vậy tôi sẽ chờ đến ngày cán bộ lục phục trước. Nhưng mà trước đó, Lý Thanh Vân rút từ trong người ra một tấm danh thiếp, nhét vào túi áo ngực của Lục Viễn. Nếu anh không muốn cô bé bán hoa đó bị trả thù, hoặc khi anh thấy cái gọi là chính nghĩa cần một chút thủ đoạn không bình thường để duy trì, hãy gọi cho tôi. Nói xong, Lý Thanh Vân quay người rời đi. Sơn Kê, đi thôi. Hồng tỷ, chỗ này bẩn rồi, cho người dọn dẹp đi. Dạ vâng, thiếu gia đi thong thả. Trong hẻm chỉ còn lại mình Lục Viễn và một đám người bị thương đang rên rỉ. Lục Viễn tay nắm chặt tấm danh thiếp vẫn còn hơi ấm. Hắn nhìn theo bóng lưng của Lý Thanh Vân với ánh mắt đầy phức tạp. Lý Thanh Vân, đứa con trai sinh viên của lão chủ Kiến Thành Vận Tải, cũng thú vị đấy. Hắn cúi đầu vò nát tấm danh thiếp thành một cục, tiện tay ném xuống đất. Ai thèm đi nhờ lũ giang hồ giúp đỡ chứ? Lục Viễn nắm chặt tấm danh thiếp vừa rồi, đốt ngón tay trắng bệch. Hắn nhìn chàng trai mặc bộ vesti kia, bóng lưng thẳng tắp như cây tùng. Đầu óc hắn có chút rối loạn. Đợi đã, Lý Thanh Vân dừng bước. Cậu không quay đầu lại, chỉ là nụ cười đầy ẩn ý nơi khóe miệng càng hiện rõ hơn. Không chỉ vì việc công mà còn có chuyện, đám người này nhắm vào cậu đấy. Tuy tôi đang bị đình chỉ công tác, nhưng tôi vẫn chưa nghỉ hẳn đâu. Tên cầm đầu chọc kia là đàn em của Đao Ba Cường ở phía Nam, chuyên đi làm mấy việc bẩn thỉu. Cậu đắc tội với Đao Ba Cường rồi. Cảnh sát Lục, tin tức của ông lạc hậu quá rồi. Không phải tôi đắc tội hắn, mà có người bỏ tiền thuê chúng đến tìm tôi gây sự. Lý Thanh Vân bước đến trước mặt Lục Viễn. Khoảng cách chưa đầy nửa mét. Là ai? Lâm Phong, đứa con phá gia chi tử của tập đoàn Đình Thị. Cảnh sát Lục có muốn lập công không? Có muốn phục chức không? Có một xóa sạch án kỷ luật đình chỉ công tác đó, sẵn tiện kiếm thêm cái bằng khen hạng 3 không? Tim Lục Viễn đập mạnh một nhịp. Hắn nhìn chằm chằm vào mắt Lý Thanh Vân, cố gắng nhìn thấu chiêu trò của chàng trai trẻ này. Cậu muốn làm gì? Đừng có diễn kịch với tôi. Có gì thì nói thẳng ra. Sòng phẳng đấy. Lý Thanh Vân lấy ra một tờ giấy nhớ được gấp gọn gàng. Tờ giấy còn rất mới, trên đó chỉ có một dòng chữ. Cậu đưa tờ giấy đến trước mặt Lục Viễn. Đây là cái gì? Đầu danh trạng. Lý Thanh Vân mỉm cười. Cậu trực tiếp nhét tờ giấy vào tay Lục Viễn. Lũ du đãng này bình thường ngoài đánh đấm ra thì còn làm vài việc mờ ám nữa, ví dụ như giúp Lâm gia tuồn hàng. Y Anh là tầng hầm tòa nhà 44 khu tập thể cũ phía Nam. Đó là một cứ điểm của Đao Ba Cường. Nếu tình báo của tôi không nhầm thì hiện tại ở đó giấu ít nhất 500 gam bột trắng, còn có vài tên tội phạm truy nã đang lẩn trốn. Cảnh sát Lục, 500 gam đã đủ chưa? Đủ để ngôi sao trên vai anh sáng thêm một bậc đấy. Lòng bàn tay Lục Viễn bắt đầu đổ mồ hôi. Mảnh giấy nhẹ bẫng này lúc này lại nặng tựa ngàn cân. Nếu đây là sự thật, đây chắc chắn là một vụ đại án, không chỉ giúp anh ta thắng trước ngay lập tức, mà còn giáng đòn mạnh vào sự kiêu ngạo của Lâm gia. Tại sao tôi phải tin cậu? Lợi dụng cảnh sát để trừ khử đối thủ, mượn đao tiễn người, chơi chiêu này khá mượt đấy. Mượn đao tiễn người gọi là hợp tác. Tôi là công dân lương thiện, tố giác hành xáo phạm tội là nghĩa vụ của tôi. Còn về phía anh, cảnh sát Lục, anh bây giờ có quyền cho anh có thể xé mảnh giấy này đi, tiếp tục làm anh cảnh sát quèn bị đình chỉ. Đứng nhìn lũ cặn bã này nhờn nhơ ngoài vòng pháp luật. Hoặc anh cũng có thể cược một ván. Thắng, anh là anh hùng. Thua, anh cũng chẳng mất gì cả, đúng không? Lục Viễn hít một hơi thật sâu, nắm chặt mảnh giấy trong tay. Được, tôi cược. Nếu thông tin là giả, người đầu tiên tôi xích chính là báo tin giả, luôn sẵn lòng đón tiếp. Đó là chức trách của anh mà. Nhưng giờ cảnh sát Lục nên nhanh chân lên. Đám người đó thính như chuột vậy, chỉ cần chút động tĩnh là sẽ chuồn ngay. Lục Viễn không nói thêm lời thừa, anh ta nhìn sâu vào Lý Thanh Vân một cái, rồi lao ra khỏi ngõ. Thiếu gia, chỗ đó thực sự có hàng sao? Ở kia trước. Cứ điểm này đã bị Lục Viễn vô tình triệt phá sau 1 tháng nữa. Hiện tại tôi chỉ đẩy sớm thời gian lên thôi. Vậy sao chúng ta không tự mình đến hót tay trên? Thứ đó đáng giá cả đống tiền đấy. Hoặc lấy nó để đe dọa Lâm gia cũng được mà. Đồ ngu, thứ đó là thuốc độc, dính vào là đăng xuất. Ai chạm vào người đó bay màu. Chúng ta là muốn tẩy trắng, chứ không phải muốn tự đăng xuất. Mấy việc bẩn thỉu mệt nhọc này cứ để cảnh sát làm không tốt hơn sao? Triệu Sơn Hà không dám ho he lời nào. Khí thế của thiếu gia bây giờ còn đáng sợ hơn cả lão gia tử. Đi thôi, lên sân thượng xem kịch. Nửa giờ sau, tiếng còi cảnh sát chói tai xé toạc bầu trời đêm tĩnh lặng của thành phố Lâm Hải. Mấy chiếc xe cảnh sát dừng dưới tòa nhà số 44. Một đám người quần áo xộc xạch, tay đeo còng bị áp giải ra ngoài, tống vào trong xe. Bị tóm gọn rồi. Vãi trưởng thiếu gia, cậu đúng là thần thánh phương nào. Lần này chắc thằng danh Lâm Phong đau lòng đến hẹo luôn quá. Đây toàn là tinh nhẹ của hắn mà. Chú Sơn Kê thấy rõ chưa? Thế này mới gọi là lăn lộn giang hồ. Đâm đâm chém chém chỉ là lũ mãng phu thôi. Kẻ tàn nhẫn thật sự không bao giờ tự mình ra tay. Đó là con dao của chúng ta, đó là con lợn của chúng ta. Mượn đào giết lợn, lại còn khiến con dao phải mang ơn mình. Cái này gọi là đánh mà không tốn giọt xi dâu nào. Triệu Sơn Hà nhìn chàng trai bên cạnh. Giây phút đó Triệu Sơn Hà bỗng thấy lạnh sống lưng. Ông ta theo Lý Kiến Thành 20 năm, cứ ngỡ đã gặp qua vô số kẻ tàn ác, nhưng không có một ai giống như người trẻ 20 tuổi trước mắt này, khiến ông ta cảm thấy một nỗi sợ hãi.
Đến từ tận sâu linh hồn. Đây chính là tư văn bại loại sao? Đúng là quá đỉnh. Thiếu gia, vậy tiếp theo chúng ta xử ai? Về nhà ngủ. Ngày mai còn có một trận chiến ác liệt phải đánh. Miếng thịt lâm già này đến lúc phải cho vào nồi rồi. Để ba mình không đi vào vết xe đổ lần nữa. Tôi đối mặt với những thuộc hạ cũ của ba. Chấn chỉnh lại tác phong công ty, thật là mới mẻ. Chẳng ai thèm quan tâm cậu ta. Kẻ gãi chân thì cứ tiếp tục gãi. Người ngủ thì đổi tư thế ngủ tiếp. Chỉ có Vương béo bên tài chính là run bắn người. Vội vàng ngồi thẳng lưng dậy. Ai? Đứa nào dám đánh lén lão tử? Muốn hẹo hay sao? Định làm phản hả? Đại ca, con trai anh thế này là có ý gì? Nhưng ai được gọi tên thì đến phòng tài chính nhận 3 tháng lương, rồi biến đi cho khuất mắt. Lưu Tam, Trương Ma Tử, Đại Bản Nha, Đao Ba Cường, cho các người 10 phút để dọn đồ. Sau 10 phút nữa kẻ nào còn ở lại công ty, tôi sẽ để Triệu Sơn Hà ném kẻ đó ra ngoài. Lý Thanh Vân, cái thằng danh con này, mày nghĩ mày là cái thá gì hả? Lúc tao cùng đại ca đánh Giang Sơn này, mày còn đang mặc quần thùng đít chơi bùn đấy. Cái mạng này của tao là bán cho công ty rồi. Vết sẹo này là do tao đỡ đau thay cho cha mày. Giờ mày muốn đuổi tao đi sao? Mơ đi, đúng là vắt chanh bỏ vỏ mà. Đại ca, anh cứ để con trai mình làm loạn thế à? Hàn Tín ơi, đây là việc mà con người làm à? Đám đông phẫn nộ. Mười mấy đôi mắt như sói đói nhìn chằm chằm Lý Thanh Vân, như muốn xé xác cậu ta ra. Lý Kiến Thành không ngồi yên được nữa. Cảnh tượng này xử lý không khéo là nổi loạn ngay. Người trong giang hồ coi trọng nhất là chữ nghĩa. Thanh Vân, Lý Thanh Vân cười lạnh một tiếng. Cậu ngắt lời cha mình. Cậu đứng dậy, đi đến trước mặt Đao Ba Cường. Nếu tôi nhớ không lầm, vết sẹo này có từ năm 92. Đêm đó ba tôi đã đưa cho ông 20 vạn tiền thuốc men. Năm 95 ông thua bạc 10 vạn. Ba tôi cũng trả nợ thay ông. Năm 98 ông tác động vật lý người ta ở hộp đêm, phải đền 30 vạn. Cũng là công ty chi tiền. Lý Thanh Vân lấy ra một xấp tài liệu khác từ trong túi, vứt thẳng vào mặt Đao Ba Cường. 10 năm qua, ông giữ chức danh quản lý an ninh ở công ty. Lương mỗi tháng 5 A, không, nhưng chưa từng đi làm ngày nào. Lợi dụng danh nghĩa công ty để thu tiền đen bên ngoài, cho vay nặng lãi, còn quấy rối cả kế toán nữ của công ty. Đao Ba Cường, cái giá của lòng trung thành đó. 20 vạn không đủ, 50 vạn không đủ, 100 vạn vẫn còn chưa đủ sao? Cái mạng đó của ông là bằng vàng à? Ba tôi trọng nghĩa khí nên nuôi ông 10 năm. Nhưng tôi thì không giống ông ấy. Lý Thanh Vân quay người lại, ánh mắt sắc như dao, quét qua toàn trường. Công ty không phải nơi làm từ thiện, càng không phải là bãi chứa rác. Đám người các người giống như lũ đỉa bám trên thân công ty. Phút cạn máu rồi thì tất cả cùng bay màu thôi. Hôm nay nếu không loại bỏ các người khỏi vận tải Kiến Thành thì nó không sống nổi qua năm nay đâu. Mày, tao phải tiễn mày đi. Đao Ba Cường gầm lên một tiếng, rút từ thắt lưng ra một con đồ chơi bấm. Ánh thép lóe lên, đâm thẳng vào bụng Lý Thanh Vân. Thiếu gia, Triệu Sơn Hà biến sắc kinh hãi. Lý Thanh Vân đến mắt cũng không chớp lấy một cái. Bàn tay to của Lý Kiến Thành nắm chặt lấy tay của Đao Ba Cường. Đại ca, tất cả dừng tay cho tôi. Lý Thanh Vân, con quá đáng lắm rồi. Đó là chú của con đấy. Các người, tất cả cút ra ngoài hết cho tôi. Lúc này trong phòng họp chỉ còn lại hai cha con. Cửa phòng họp được người từ bên ngoài đóng lại. Không khí tràn ngập sự im lặng đến nghẹt thở. Quỳ xuống, Lý Thanh Vân chỉ lặng lẽ đứng đó. Ba, bây giờ là cuộc họp công ty. Con là tổng giám đốc, ba là chủ tịch. Làm gì có quy tắc tổng giám đốc phải quỳ trước chủ tịch. Tổng giám đốc cái nỗi gì? Lão tử là ba của mày. Lý Thanh Vân, chữ nghĩa mày học cho chó ăn hết rồi à? Nhân lễ nghĩa chỉ tín thầy cô không dạy mày sao? Đao Ba Cường là ai? Là người đã nhìn mày lớn lên đấy. Năm đó ở phố Tây, nếu không nhờ nó đỡ cho tao một nhát đồ chơi thì nhát đó đã găm thẳng vào người ba mày rồi. Lúc đó mày còn đang ở trong bụng mẹ mày đấy. Không có nó thì không có tao, và cũng chẳng có mày đâu. Nước bọt của Lý Kiến Thành văng đầy lên mặt Lý Thanh Vân. Ông ấy giống như một con dã thú bị thương, đang trút bỏ mọi nỗi uất ức trong lòng. Bây giờ tao phất lên rồi, có tiền rồi, mày lại muốn tao đá mấy anh em cũ đi sao? Ông định để cái mặt của Lý Kiến Thành này ở đâu hả? Ngày mai người trong giới sẽ nói gì về tao? Nói Lý Kiến Thành tao là kẻ vong ơn bội nghĩa, đồ ăn chào đá bát. Nói tao có tiền rồi là không nhận người quen nữa. Cái danh dự này sẽ bị người ta phỉ nhổ đến thối mặt mất ba. Chửi xong chưa? Chửi xong rồi thì mình tính sổ đi. Lý Thanh Vân nhặt một tờ giấy lên. Đó là một bản báo cáo tài chính. Đao Ba Cường năm ngoài thua 80 vạn ở Mơ Câu, tính vào phí phát triển kinh doanh của công ty. Trương Ma Tử, năm kia bao nuôi 2 sinh viên đại học ở hộp đêm, tiêu hết 40 vạn, lấy từ phí đối ngoại.
Thằng Giang Hô thậm chí còn lấy tiền sửa nhà, khai thành hóa đơn sửa chữa của công ty đó. Ba, đây chính là nghĩa khí của ba sao? Cái gọi là báo đáp của ba chính là lấy xì dâu của công ty để nuôi đám mạ tai tham lam vô độ này. Ba thấy đây là nhân nghĩa, con thấy đây là ngu xuẩn. Một tiếng tát chát chúa vang dội trong phòng họp im phăng phắc. Mặt Lý Thanh Vân bị đánh lệch sang một bên. Thằng xúc sinh, mày đúng là đổ máu lạnh. Lao tử tốn tiền cho mày ăn học là để mày học bản lĩnh, chứ không phải học cách tính toán với người nhà. Ngu xuẩn. Mày dám bảo lão tử ngu xuẩn? Không có cái ngu của lão tử năm đó thì làm gì có cảnh mày mặc về xi thắt cà vạt, bảnh bao ra vẻ con người như hôm nay. Lý Thanh Vân chậm rãi quay đầu lại, thậm chí biểu cảm còn chẳng hề thay đổi, khóe miệng nở một nụ cười tự giễu. Ba à, nếu không máu lạnh thì làm sao sống sót nổi trong cái thế đạo ăn thịt người này? Ba tưởng họ vẫn xem ba là anh em sinh tử sao? Lý Thanh Vân chỉ tay vào mình. Vừa nãy nếu không phải ba ngăn lại thì nhát đồ chơi đó đã cắm phập vào bụng con rồi. Đao Ba Cường muốn tiễn con đi. Đây chính là anh em sinh tử mà ba nói đó sao? Vì để giữ lấy cái đặc quyền hút xì dâu đó, hắn còn dám ra tay với cả con trai ba. Lý Kiến Thành sững sờ. Cảnh tượng vừa rồi giống như một cái gai cắm sâu vào tim ông không thể rút ra. Nhát đồ chơi của Đao Ba Cường đúng là muốn tiễn người ta đi luôn mà. Nhưng ông ấy vẫn không muốn thừa nhận. Đó chỉ là nhất thời bốc đồng thôi. Với lại ba có thể phạt bọn họ, có thể mắng bọn họ, thậm chí bắt bọn họ nhả tiền ra, nhưng không thể tuyệt đường sống như vậy, đuổi bọn họ ra khỏi công ty. Chẳng khác nào cắt đứt đường sống của họ. Làm vậy là muốn ép người ta làm phản mà. Lòng nhân không quản được quân, trọng nghĩa không giữ được tiền. Công ty là nơi kiếm tiền, chứ không phải viện dưỡng lão, càng không phải trạm thu gom rác. Giữ bọn họ lại giống như mang khối u trong người, giờ không cắt bỏ, đợi đến lúc khối u di căn, cả vận tải Kiến Thành sẽ phải chôn chung. Ba muốn làm một, đại ca được anh em vây quanh đưa đi bóc lịch, hay muốn đưa cả nhà tẩy trắng lên bờ, trở thành doanh nhân được kính trọng? Ba chọn một cái đi. Một bên là tình nghĩa huynh đệ 20 năm, một bên là tiền đồ tương lai của con trai. Ông ấy kẹt ở giữa, bên nào cũng khó xử. Thằng danh con Lý Thanh Vân, mày nghe cho rõ đây, công ty này họ Lý, là do Lý Kiến Thành tao dùng hàng nóng giành lấy. Chỉ cần lão tử còn sống ngày nào thì chức chủ tịch này vẫn là của tao. Tao nói không được đuổi là không được đuổi. Nếu mày ngứa mắt thì cút về trường mà học đi. Lão tử không cần mày dạy cách làm người. Nói xong, Lý Kiến Thành mạnh bạo đẩy cửa phòng họp. Cánh cửa bị đóng sầm lại, phòng họp lại rơi vào sự im lặng đáng sợ. Cái tát này đã cắt đứt chút tình cảm cha con cuối cùng, cũng ép anh phải tung ra át chủ bài cuối cùng. Ba à, vốn dĩ con muốn giữ thể diện cho ba, nhưng nếu nói lý không thông. Lý Thanh Vân lấy bật lửa ra, châm lửa đốt bản danh sách đó. Ngọn lửa bùng lên, phản chiếu khuôn mặt lúc sáng lúc tối của anh, vẻ thư sinh nhưng đầy thâm độc. Vậy thì để ba thấy rõ sự thật đẫm xì dâu này nhé. Hello, Hồng tỷ, giúp em tra một người. Em muốn biết trong tháng qua Trương Thành An đã gặp những ai, đi những đâu, ngủ với đứa nào, đặc biệt là trên bàn nhậu. Có nói xấu ba em câu nào không? Càng khó nghe càng tốt. Dù là lão ta đi vệ sinh dùng mấy tờ giấy, em cũng phải biết cho bằng được. Cúp điện thoại. Lý Thanh Vân nhìn bản danh sách hóa thành tro bụi, vương vãi khắp sàn nhà, trông như một buổi tế lễ. Đau đớn là người thầy tốt nhất đấy ba. Đừng trách con nhẫn tâm để ba phải đau một lần. Ba sẽ chẳng bao giờ biết được ai là người, ai là ma. Trọng sinh về năm 2000, để cha được sống một đời đường đường chính chính. Tôi đã đưa ra một quyết định táo bạo, đá văng mấy gã anh em sinh tử của ba đi. Đang uống rượu sao? Lý Kiến Thành hừ lạnh một tiếng, quay mặt đi không thèm nhìn con trai, giống hệt một đứa trẻ già đang dỗi. Một mình uống rượu giải sầu thì có gì vui chứ. Nào, để con trai bồi ba một ly. Anh thì biết uống cái quái gì. Bớt giả nai đi, có gì nói mau. Có gì thì nói phát ra đi ba. Ba còn nhớ năm con 10 tuổi không? Nhắc lại mấy chuyện xưa đó làm gì? Năm đó con đánh nhau với thằng béo lớp bên cạnh, bị đánh đến vỡ đầu. Cô giáo gọi ba đến trường. Lúc đó ba mặc cái áo ba lỗ, để lộ cả hình xăm. Vừa bước vào văn phòng đã làm cô giáo sợ phát khóc. Về đến nhà, ba treo con lên đánh một trận tơi bời. Ba hỏi con tại sao lại đánh nhau, nhưng con không dám nói. Lý Kiến Thành im lặng. Ông vẫn còn nhớ, đó là lần ông đánh con trai nặng tay nhất. Thật ra ngày đó thằng béo chỉ thẳng mặt con mắng. Nó bảo con là con của thổ phỉ, nói ba con là đồ lưu manh. Sau này con cũng sẽ thành lưu manh thôi. Cả trường không ai được chơi với con, vì người con có độc. Mẹ kiếp, cái thằng béo hẹo đó là ai? Lão tử sẽ phế hắn. Mọi chuyện qua rồi ba. Con nhắc lại chuyện này không phải để trách ba. Con chỉ muốn nói cho ba biết, từ nhỏ đến lớn,
Con luôn muốn thoát khỏi cái mác con trai tên thổ phỉ. Con đã dốc sức học hành, thi đậu đại học, học ngành luật. Chỉ là muốn chứng minh Lý Kiến Thành dù không có học thức, nhưng đứa con trai ông nuôi nấng lại rất trong sạch. Nhưng hôm nay con nhận ra mình đã sai. Chỉ cần ba còn cầm đồ chơi, chỉ cần quanh ba vẫn là đám hút máu đó, thì dù con có nỗ lực thế nào, dù con có kiếm được bao nhiêu tiền trong mắt người khác, con vẫn chỉ là thằng lưu manh đi lên từ tiền bẩn. Đời thứ hai nhà họ Lý mãi mãi không thể ngẩng đầu lên được. Lý Kiến Thành cúi đầu xuống, đôi bàn tay từng cầm đồ chơi không run, giờ đây lại đang khẽ run rẩy. Nhưng đó là anh em mà. Đao Ba Cường tuy là thằng khốn, nhưng dù sao nó cũng đã theo tao 10 năm. Anh em sao ba? Con biết ba trọng tình nghĩa. Con cũng biết nếu bọn họ chỉ tham chút tiền, ba sẽ không trở mặt với bọn họ. Nhưng Lý Thanh Vân cầm chiếc máy ghi âm màu đen lên, đặt lên bàn. Nếu bọn họ xem ba như thằng ngốc để dắt mũi thì sao? Nếu bọn họ muốn tác động đến con thì sao? Cái gì? Lý Kiến Thành đột ngột ngẩng đầu lên, ánh mắt lập tức trở nên sắc lẹm. Nghe đi, Lý Thanh Vân nhấn nút phát. Trong máy ghi âm truyền ra những âm thanh nền hỗn tạp, giống như tiếng nhạc ồn ào trong phòng kê tivi. Tiếp đó, một giọng nói quen thuộc vang lên, mang theo men say và cả sự kiêu ngạo. Đó là Trương Thành An. Lý Kiến Thành chỉ là một thằng ngu thôi. Thật sự tưởng lão tử coi ông ta là đại ca chắc. Phi, nếu không phải thấy ông ta còn có thể gánh tội thay cho lão tử, lão tử đã đá ông ta đi từ lâu rồi. Sắc mặt Lý Kiến Thành lập tức tái mét vì giận. Nhưng mọi chuyện vẫn chưa kết thúc. Lại một giọng nói khác vang lên, là Đao Ba Cường. Nhị ca, còn thằng danh Lý Thanh Vân đó tính sao đây? Nghe nói dạo này nó kiểm tra sổ sách gắt lắm. Kiểm toán thì cứ để nó kiểm. Đợi khi số tiền này vào tay rồi, tao sẽ tìm người xử lý cái loại mọt sách như nó. Cho nó đăng xuất cũng dễ như bóp chết một con kiến. Đến lúc đó anh em mình ông tiền ra nước ngoài hưởng lạc, để cho cái lão già Lý Kiến Thành đó tự mình ở trong khám mà khóc đi. Tiếng cười cùng loạn chói tai vang vọng trong phòng khách nhỏ hẹp. Lý Thanh Vân lại rút ra một tấm ảnh từ trong túi hồ sơ, quăng lên bàn. Trên tấm ảnh, Trương Thành An đang ôm một người phụ nữ vẫn còn mặn mà. Người phụ nữ đó chính là Hồng tỷ, nhân tình cũ thời trẻ của Lý Kiến Thành. Ba, đây chính là anh em của ba. Chửi ba là thằng ngu. Muốn tiễn con trai ba đi. Con muốn ngủ với người phụ nữ của ba. Đây chính là người mà dù ba có phải trở mặt với con trai cũng muốn bảo vệ cùng nhau. Lý Kiến Thành nhìn chằm chằm vào tấm ảnh đó, nhìn chằm chằm vào chiếc bút ghi âm. Cảm giác bị phản bội còn đau đớn hơn cả ngồi tù. Ông ta đột nhiên chụp lấy nửa chai nhị oa đầu, đập mạnh vào tường. Trương Thành An, tao coi mày là anh em, mày lại coi tao là thằng ngu. Còn dám động đến con trai tao, tao sẽ tiễn mày đi. Ba. Đau không? Đau là đúng rồi. Cắt bỏ phần thịt thối chắc chắn sẽ đau, nhưng có cắt đi thì vết thương mới lành được ba. Con làm cái ác này không phải vì tiền, càng không phải vì quyền. Con muốn sau này ba đi trên phố không còn phải lo lắng tiếng còi cảnh sát, không còn bị người ta đàm tiếu sau lưng. Con muốn ba mặc vesti vào, sống thật sạch sẽ, đường đường chính chính mà sống. Con muốn khi người ta nhắc đến Lý Kiến Thành, họ sẽ giơ ngón tay cái lên là vì kính trọng, chứ không phải vì sợ hãi. Lý Kiến Thành ngẩng đầu lên, sự mơ hồ trong đôi mắt đỏ ngầu tan biến, thay vào đó là một sự quyết tuyệt. Ông nhìn con trai mình, chàng thư sinh văn nhược từng chỉ biết đọc sách, giờ đây đã trưởng thành, có thể vì ông trở thành cây đại thụ che mưa chắn gió, hơn nữa còn thông minh và tàn nhẫn hơn cả ông. Lý Kiến Thành gạt nước mắt trên mặt, giọng nói khàn đặc nhưng đầy sức nặng. Con trai, ba sai rồi. Ba là kẻ thô kệch, không hiểu mấy đạo lý lớn lao, nhưng ba biết đứa nào dám động vào con trai tao, tao sẽ cho cả nhà nó đăng xuất luôn. 8 giờ sáng mai họp, đám ăn cháo đá bát đó, lão tử sẽ đích thân đuổi cổ tụi nó, tiễn tụi nó lên đường. Vài ngày sau, công ty vận tải Kiến Thành hoàn toàn đổi vận. Đám người suốt ngày chỉ biết ba hoa, mấy lão già lơ lẹo cũng biến mất. Thay thế vào đó là mấy sinh viên đại học mới tuyển, đang ôm đống tài liệu vội vã đi lại. Trương Thành An nhập kho rồi, tội phạm kinh tế với số tiền cực lớn, mức án từ 15 năm. Lý Kiến Thành ngồi trên chiếc ghế giám đốc rộng lớn, đang chật vật xem báo cáo tài chính. Chữ nghĩa gì mà cứ như kiến bò thế này? Con trai, hay là ghế chủ tịch này để con ngồi đi. Ba đi quản lý đội xe thấy hợp hơn. Ba, giờ ba là doanh nhân nổi tiếng của thành phố Lâm Hải rồi, sau này còn phải lên tivi nữa. Không lẽ lúc phóng viên hỏi về chiến lược công ty, ba lại kể với người ta cách dùng ống thép tác động vật lý sao cho đau nhất à? Cái đó có gì mà không kể được. Đó cũng là một cái nghề mà. Đúng lúc này, cửa văn phòng đột ngột bị đẩy mạnh. Triệu Sơn hà hổn hển lao vào, sắc mặt trắng bệch. Đại ca, thiếu gia xảy ra chuyện rồi.
Hoảng cái gì, trời sập cũng có người cao hơn chống đỡ. Sao thế, đứa nào đến phá chuyện làm ăn à? Không phải phá chuyện làm ăn, là Phanh Tử. Xưởng đá phía tây thành phố xảy ra chuyện lớn rồi. Đó là dự án Lý Thanh Vân dùng số tiền 3 triệu tệ hối được từ chỗ Lâm Phong vừa mới thâu tóm về. Đây là bước đi đầu tiên trong ván cờ bất động sản của Lý Thanh Vân, vô cùng quan trọng. Nói cho rõ đi, lúc nãy công trường đang đào móng, tự nhiên có một nhóm người già xông ra, chẳng nói chẳng rằng nằm lì dưới gầm máy xúc, cứ khăng khăng bảo xe mình tông trúng người, lại còn bảo chúng ta bạo lực sách thiên, đào bới mộ tổ tiên nhà bọn họ. Giờ công trường loạn hết cả lên rồi, lại còn chẳng biết phóng viên ở đâu ra mà làm thế. Máy ảnh máy quay cứ thế chĩa vào người mình mà chụp. Tiêu đề tôi cũng nghe thấy rồi, nào là nhà thầu thất đức coi thường mạng người, thế lực đen tối cưỡng chế bạo lực nhà dân. Mẹ kiếp, rõ ràng là muốn hất nước bẩn vào đầu mình mà. Loạn hết rồi sao? Miếng đất đó là đất hoang, đào đâu ra mộ tổ tiên. Đám già này chắc phát điên vì tiền rồi. Sơn Kê, dẫn anh em qua đó, tao xem đứa nào dám láo nháo ở đấy. Quăng hết ra ngoài cho tao. Khoan đã, một lũ ông già bà lão thất thập cổ lai hy nằm đó. Ba mà dám động vào họ một chút, chỉ cần đầu ngón tay chạm nhẹ thôi, sẽ thành hành hung người già ngay, sẽ thành bạo lực sách thiên ngay. Lúc đó đám phóng viên kia đưa tin lên, danh tiếng công ty mình vừa mới tẩy trắng, trong phút chốc sẽ thối hoắc luôn. Cái này gọi là sát nhân bằng dư luận. Vậy phải làm sao? Chẳng lẽ cứ để bọn họ nằm đó à? Rồi công trường có định làm tiếp không? Một ngày không khởi công là mất bao nhiêu tiền đấy. Đội ngũ Phanh Từ chuyên nghiệp thế này, lại còn đi kèm dịch vụ truyền thông trọn gói. Ba ơi, ba nghĩ đây là trùng hợp sao? Lâm gia nhất định là thằng danh Lâm Phong đó. Vừa dứt lời, điện thoại Lý Thanh Vân bỗng đổ chuông. Là một số lạ. Lý thiếu gia vẫn bình an vô sự chứ hả? Là Lâm Phong. Giọng nói lộ rõ vẻ khoái chí vì trả được thù, còn có cả một tia hưng phấn biến thái. Nghe nói công trường phía tây thành phố của các người gặp chuyện à? Ái cha, dạo này làm bất động sản chẳng dễ dàng gì nhỉ? Sơ sẩy một chút là dính vào kiện tụng ngay. Đặc biệt là loại công ty có lai lịch không sạch sẽ như các người. Lâm thiếu nghe tin nhanh nhạy nhỉ? Chuyện vừa mới xảy ra mà mày đã biết rồi. Lý Thanh Vân, tiêu 3 triệu đó có sướng không? Mày thật sự tưởng cầm cái bút ghi âm rách đó là có thể ngồi lên đầu tao mà tác tác quái sao? Tao nói cho mày biết, đây chỉ mới là bắt đầu thôi. Tao sẽ khiến cả cái Lâm Hải này biết, nhà họ Lý tụi mày chỉ là một lũ lưu manh, thổ phỉ, lũ hút máu. Tao sẽ khiến công trường của mày ngừng hoạt động, khiến dòng tiền của mày bị đứt gãy, khiến mày thân bại danh liệt. Tao sẽ khiến mày phải quỳ xuống nôn 3 triệu đó ra, rồi dập đầu 3 cái gọi tao là ông nội. Lý Thanh Vân khẽ cười vào ống nghe. Tiếng cười đó không hề có sự giận dữ, cũng chẳng có nỗi sợ hãi. Lâm thiếu, đây là thủ đoạn của mày sao? Tìm mấy ông bà già đến diễn kịch, rồi thuê mấy tên nhà báo nhận phong bì viết bài bôi nhọ, quá rẻ tiền. Tao cứ tưởng mày có chiêu trò gì cao minh lắm, hóa ra cũng chỉ là mấy trò hèn hạ này. Bớt nói nhảm đi. Lão tử chiêu này tuy cũ nhưng lại hiệu quả. Nhà báo đang ở hiện trường rồi, sắp lên trang nhất báo chiều luôn rồi. Mày cứ đợi cảnh sát đến niêm phong công ty đi. Lâm Phong cúp máy. Trong văn phòng im phăng phắc. Thiếu gia, giờ tính sao đây? Ngòi bút của bọn nhà báo đó tiễn người ta đi nhanh lắm. Nếu thật sự lên báo, tấm bảng doanh nghiệp lương thiện của mình chưa kịp dựng đã đổ rồi, chết tiệt. Hay là tôi đi tìm Lâm Tiêu Thiên, thương lượng chuyện họa không đến người nhà. Cái thằng danh con này quá thâm độc, không cần đấu khẩu dư luận làm gì. Loại như Lâm Phong, xách dép cho tao còn không xứng. Khóe miệng Lý Thanh Vân nở một nụ cười tàn nhẫn. Khí chất tư văn bại loại đó lại một lần nữa toát ra từ người cậu ấy. Chú Sơn Kê, chuẩn bị xe đi đến hiện trường. Đến hiện trường làm gì hả cháu? Đi nói đạo lý với mấy ông bà già đó sao? Đi nói đạo lý với lũ lưu manh, đó là việc của mấy tên mọt sách. Đi giảng đạo lý với đám phóng viên, chỉ có mấy thằng khờ mới làm vậy thôi. Đúng rồi, gọi cho Lục Viễn đi, bảo là tôi có món quà lớn muốn tặng ông ấy. Dặn ông ấy dẫn theo cả đội, phải trang bị đầy đủ vào. Bật còi báo động lên, đến chợ nát phía tây thành phố mà bắt người. Mình làm vậy không phải là tự chui đầu vào lưới sao? Đám người đó đang tố cáo chúng ta bạo lực sách thiên mà. Lý Kiến Thành cũng ngẩn người, chiêu này ông không hiểu nổi. Làm gì có dân xã hội nào gặp chuyện lại chủ động báo cảnh sát? Đây gọi là gậy ông đập lưng ông. Lâm thiếu gia đã dày công dựng dạp, nếu chúng ta không diễn một vở kịch hay, chẳng phải phụ lòng tốt của hắn sao? Đi thôi, để cho cả cái Lâm Hải này thấy rốt cuộc kẻ nào mới là kẻ tâm địa đen tối. Kiếp trước, vì cái gọi là chính nghĩa, tôi đã chính tay tiễn ba mình lên đoạn đầu đài, nhưng ba không hề trách móc tôi một lời, ngược lại còn nhìn tôi với ánh mắt đầy an ủi. Mãi đến khi ba ra đi tôi mới nhận ra, cái gọi là chính nghĩa chẳng qua chỉ là một quân cờ trong cuộc chơi của những kẻ quyền lực.
Xử lý người rồi, đám thầu bẩn tác động vật lý người rồi. Chúng đào cả mộ tổ tiên nhà tôi lên rồi. Thế này thì sống sao nổi đây? Phía ngoài, ống kính của hàng chục đơn vị truyền thông đã sẵn sàng. Đèn flash nháy liên hồi. Tiếng màn chập vang lên dồn dập, như muốn khắc sâu thảm cảnh này vào cuộn phim. Khi cha con Lý Thanh Vân đến nơi, đám phóng viên như lũ cá mập ngửi thấy mùi xì dâu. Ồ tới như ông vỡ tổ, vây quanh bọn họ đến mức con kiến cũng không chui lọt. Lý Đồng, nghe nói ông bạo lực xách thiên để kịp tiến độ. Có thật không vậy? Cho hỏi ông đã có giấy phép liên quan chưa? Đối mặt với những người già tay không tấc sắt, lương tâm của các người không thấy đau sao? Cơn giận của Lý Kiến Thành bốc lên ngùn ngụt. Ông nhìn cái đám đang nằm lăn lộn ăn vạ dưới đất kia, đôi mắt trợn trừng như cái trung đồng. Nói láo, đất này là đất hoang. Lấy đâu ra mộ tổ tiên? Đứa nào dám cản đường lão tử? Lão tử xử đẹp nó. Các phóng viên phấn khích. Thế lực đen tối công khai đe dọa người già. Mọi người nghe thấy chưa? Đây chính là thái độ của Kiến Thành Vận Tải. Thật là vô pháp vô thiên. Cảnh tượng sắp sửa mất kiểm soát. Một tiếng quát lạnh lùng. Âm thanh không lớn, nhưng lại mang một hàm ý khiến người ta rùng mình. Tránh ra. Lý Thanh Vân đẩy Triệu Sơn Hà đang chắn phía trước ra. Đi ra phía trước, đứng ở chính giữa. Phóng viên vừa nãy hỏi tôi lương tâm có cắn rứt không? Là anh phải không? Ánh mắt Lý Thanh Vân khóa chặt vào một nam phóng viên đeo kính. Đúng vậy, là tôi. Với tư cách là người làm truyền thông, tôi có trách nhiệm vạch trần sự thật. Sự thật, anh còn chưa thèm xuống gầm máy xúc để xem có tí xì dâu nào không. Cũng chưa kiểm tra sơ đồ quy hoạch của khu đất này. Mở mồm ra là bạo lực xách thiên. Anh gọi thế này là vạch trần sự thật sao? Cái này gọi là nhận tiền làm việc. Sắc mặt nam phóng viên thay đổi, có chút chột dạ, nhưng lại gào to hơn. Anh ngậm máu phun người. Bây giờ nạn nhân đang nằm ở đằng kia. Sự thật thắng hùng biện. Lý Thanh Vân không thèm để ý đến phóng viên nữa, mà quay đầu nhìn sang người vừa dẫn đội tới hiện trường, Lục Viễn. Lục cảnh sát đến nhanh thật đấy. Lục Viễn dẫn theo hơn chục đặc nhiệm trang bị đầy đủ, tách đám đông đi vào. Anh ta nhìn hiện trường hỗn loạn, nhíu chặt lông mày. Lý Thanh Vân, có người báo án, nói các anh xã hội đen hại người, nếu không xử lý tốt, hôm nay công trường này phải bị phong tỏa. Lục Diêm Vương, mày mù hay sao mà không thấy lũ già này đang phanh từ? Ba, im miệng. Lý Thanh Vân thản nhiên ngắt lời cha. Cậu đi đến trước chiếc máy xúc đó, nhìn xuống bà thím đang gào, thét thảm thiết nhất ở dưới đất. Thím ơi, đừng gào nữa, dưới đất lạnh lắm, để dành sức tí nữa lên phường đi nhé. Bà thím nghe xong, lại càng khóc dữ dội hơn, còn lăn lộn dưới đất. Trời đất không có mắt, ăn hiếp người già rồi. Tôi không muốn sống nữa. Mọi người mau quay phim đi. Đây chính là kẻ tiễn người. Đủ rồi các bạn bên truyền thông, cả cảnh sát Lục nữa. Phiền mọi người ngẩng đầu nhìn lên kia. Mọi người theo bản năng đều ngẩng đầu lên. Cột điện trơn trụi, chỉ có vài cái giá sắt xỉ sét. Nhìn cái gì mà nhìn? Này, mắt kém thì đi cắt kính đi. Triệu Sơn Hà lập tức ôm máy tính chạy tới. Trên máy tính nối với một sợi dây đen dài, kéo dài tận tới cái hộp đen nhỏ trên đỉnh. Cột điện, đó là camera giấu kín. Kiếp trước đã ném quá nhiều bài này rồi. Ngay ngày đầu tiên thâu tóm khu đất này, Thanh Vân đã giăng thiên la địa võng xung quanh. Nào, mời mọi người cùng thưởng thức. Thế nào gọi là diễn xuất bậc thầy? Lý Thanh Vân xoay màn hình về phía phóng viên và cảnh sát, rồi nhấn nút phát. Hình ảnh cực kỳ sắc nét. Thời gian hiển thị nửa tiếng trước. Trước cổng công trường vốn đang vắng vẻ, bỗng nhiên một chiếc xe bán tải dừng lại. Cửa xe mở ra, 7-8 ông bà già này nhảy xuống một cách đầy sung mãn. Người cầm đầu chính là bà thím đang nằm giả vờ đang xuất dưới đất kia. Thấy bà đang hoa chân múa tay chỉ đạo lão Trương. Ông ra nằm dưới cái bánh xe kia đi. Tư thế phải thảm vào. Lão Lưu, ông xé rách áo ra đi. Trên mặt kìa, còn túi xì dâu gà của ông đâu? Mau tới lên đi, đừng có tiếc. Nghe cho kỹ đây. Lâm thiếu gia bảo rồi, hôm nay chỉ cần làm lớn chuyện, mỗi người sẽ có 2 củ. Xong việc thì đi mà sắc chân ở Hồng Lãng Mạn. Đám phóng viên vừa rồi còn đang hăng máu, giờ đây ai nấy đều há hốc mồm, như những con vịt bị bóp nghẹt cổ. Mặt gã phóng viên nam đỏ gay như gà lợn, hận không thể tìm cái lỗ nào mà chui xuống. Lý Thanh Vân gập máy tính lại, ánh mắt như dao sắc quét qua toàn trường. Đặc sắc chứ, kịch hay thế này. Không đi nhận giải Oscar đúng là lãng phí nhân tài. Đám ông bà già dưới đất thấy không ổn rồi, từng người nhìn nhau ngơ ngác. Kẻ muốn bỏ dậy lùi mất, kẻ thì vẫn còn đang giả vờ. Muốn chạy sao, anh Lục? Cưỡng đoạt tài sản, gây rối trật tự và vu khống hãm hại. Số tiền liên quan cực lớn. Dù sao công trường của tôi dừng một ngày là lỗ mấy trăm nghìn.
Vụ án này có đủ để huân chương của anh thêm một sao nữa không? Tất cả chú ý, đưa nhóm nghi phạm cưỡng đoạt tài sản này đi toàn bộ cho tôi. Đứa nào dám chống đối, cứ tính vào tội chống người thi hành công vụ. Đám ông bà già vừa nãy còn giả vờ bại liệt, chưa đầy 3 phút đã bị còng tay tống sạch lên xe cảnh sát. Đám phóng viên nhìn nhau ngơ ngác, không biết nên đi hay nên ở lại. Các vị đều có đủ tư liệu rồi chứ? Tin đầu trang ngày mai viết thế nào không cần tôi dạy nhỉ? Nếu ngày mai tôi không thấy sự thật trên báo, thì tôi sẽ tung đoạn video này lên mạng, sẵn tiện cắt luôn cả cái dáng vẻ chính nghĩa lẫm liệt vừa nãy của các vị vào, để người dân cả nước cùng xem truyền thông thành phố Lâm Hải chuyên nghiệp cỡ nào. Đám phóng viên dùng mình một cái, thi nhau cúi đầu cùng núm hứa sẽ đưa tin sự thật, sau đó tháo chạy như bay khỏi hiện trường. Đoàn xe đi xa dần, công trường đã khôi phục lại sự yên bình. Lý Kiến Thành đứng chôn chân tại chỗ, vẫn còn chưa kịp hoàn hồn. Con trai, thế này là xong rồi sao? Ba vốn định quẳng đám già này ra ngoài, quẳng ra là ba thua chắc rồi. Lý Thanh Vân vỗ vỗ vai cha mình, ánh mắt nhìn về phía tòa nhà Lâm Thị xa xăm. Đó mới chính là chiến trường thực sự. Ba, đây chỉ là món khai vị thôi. Lâm Phong đã tặng chúng ta một món quà lớn, nếu chúng ta không đáp lễ, chẳng phải là quà thiếu giáo dục sao? Cậu rút điện thoại ra, trên màn hình là tin nhắn của Hồng Tỷ. Thủy Quân đã sẵn sàng, có thể hành động bất cứ lúc nào. Khóe miệng Lý Thanh Vân nở một nụ cười khát máu, ngón tay lướt nhanh trên màn hình, vì 4 chữ, tung tin hành động. Lần này tao sẽ khiến Lâm gia tụi mày mất trắng. Tôi của kiếp này dùng thông tin kiếp trước để điều tra. Đối mặt với trò phanh từ của Lâm gia, tôi liền xoay chuyển dư luận, trực tiếp đánh sập giá cổ phiếu Đình Thịnh. Mẹ kiếp, đám khốn đó thâm độc thật. Gian cảnh phanh từ rồi còn thuê lều báo viết bài bôi nhọ. Con giận này lão tử không nuốt trôi được. Sơn Kê đâu? Bảo nó dẫn người đi đập mấy tòa soạn đó cho tao. Lý Thanh Vân tay cầm mấy tờ giấy vừa mới in xong. Ba, ngồi xuống đi. Đập tòa soạn là muốn chúng ta nhanh đăng xuất đấy à? Vậy con nói xem phải làm sao? Cứ để mặc tụi nó tạt nước bẩn sao? Đó chỉ là trò trẻ con thôi. Nếu Lâm thiếu gia đã muốn chơi, thì con sẽ dạy cho hắn biết thế nào mới là chiến tranh nhân dân thực sự. Cậu đưa tờ giấy cho cha mình. Lý Kiến Thành đón lấy xem thử, suýt chút nữa thì lòi cả con mắt ra ngoài. Đây căn bản không phải văn bản chính quy gì. Cái này, cái quái gì đây? Thời buổi này, dân tình không tin báo chí, chỉ tin hành lang thôi. Nhất là mấy tin có chút mùi mẫn, lại thêm chút màu sắc ghét nhà giàu. Tốc độ lan truyền còn nhanh hơn dịch bệnh. Trên này tuy phần lớn là tin vịt, bắt có một điểm là thật, chuôi vốn của tập đoàn Đình Thịnh thực sự đã đứt. Lâm Kiêu Thiên để duy trì giá cổ phiếu đã thế chấp 40% cổ phần trong tay. Chỉ cần giá cổ phiếu rơi xuống đường bình thường, ngân hàng sẽ cưỡng chế bình thường. Đến lúc đó Lâm gia không những không còn một xu, mà còn gánh thêm một đống nợ xấu. Ý anh là có thể khiến nhà họ Lâm phá sản. Có phá sản được hay không, phải xem ngọn lửa này cháy có vượng hay không. Lý Thanh Vân lấy điện thoại ra gọi cho Hồng Tỷ. Alo Hồng Tỷ. Ai thế, tiểu nam nhân của chị à? Đừng đua, nói chuyện chính sự đi. 50 vạn lần trước đưa chị đã đến lúc phải tiêu rồi. Tôi muốn chị giúp tôi làm 2 việc. Thứ nhất, tìm vài xưởng in đáng tin cậy, in gấp 5 vạn tờ rơi loại này ngay trong đêm. Sáng mai, tôi muốn ở tất cả các khu chợ tại thành phố Lâm Hải, công viên và sảnh giao dịch chứng khoán đều thấy tờ giấy này. Thứ hai, Lý Thanh Vân dừng lại một chút, ánh mắt trở nên đầy ẩn ý. Cho mấy cô em dưới trướng chị tối nay vất vả chút. Bất kể là tiếp rượu hay là tiếp hát, chỉ cần thấy ông chủ nào giàu có, hoặc là cổ đông nào có chút tiền nhàn rỗi, thì hãy thổi gió bên gối cho tôi, nói với họ rằng nhà họ Lâm sắp tiêu rồi. Lâm Tiêu Thiên thua đỏ mắt ở Macau, đang phải bán tháo gia sản. Nói càng giống thật càng tốt, càng ly kỳ càng tốt. Hồng Tỷ ngẩn người một lát, sau đó cười khúc khích, tiếng cười đầy quyến rũ. Thiếu gia, chiêu này của cậu thật độc ác. Đây là muốn tuyệt đường sống của nhà họ Lâm mà. Lời đồn trên bàn rượu là lan truyền nhanh nhất. Yên tâm, chị đây làm việc cậu cứ tin tưởng. Chỉ cần qua đêm nay, cả Lâm Hải sẽ biết lão già Lâm Tiêu Thiên không xong rồi. Cúp điện thoại, Lý Thanh Vân nhìn bầu trời đang dần tối ngoài cửa sổ. Tin đồn dừng lại ở người thông thái. Đáng tiếc, sàn chứng khoán không có người thông thái, chỉ có tham lam và sợ hãi. 1 giờ chiều ngày hôm sau, thị trường chứng khoán mở cửa. Sảnh giao dịch chứng khoán Lâm Hải vốn đang yên tĩnh, bỗng nhiên xôn xao hẳn lên. Này lão Trương, ông thấy tờ rơi đó chưa? Tờ rơi gì? Cái bà lão phát ở cửa ấy hả? Nói là ông chủ tập đoàn Đình Thịnh bỏ trốn rồi. Tôi cũng nghe nói rồi.
Đêm qua, người quen tôi làm bảo vệ ở hộp đêm về kể. Nói là nhà họ Lâm đang tấp nập tẩu tán tài sản ngay trong đêm. Thật hay đùa vậy? Sáng nay giá cổ phiếu vẫn đang xanh mướt mà. Làm sao mà giả được? Không có lửa làm sao có khói chứ? Ông nhìn bức ảnh này xem. Đây chẳng phải là Lâm Hiếu Thiên sao? Nhìn con mụ bên cạnh là biết bồ nhí rồi. Trời đất ơi, tiền dưỡng già của tôi. Vào năm 2000 khi thông tin còn hạn hẹp, một bức ảnh mờ căm, cộng thêm vài lời đồn thổi như thật, đã đủ để đánh sập niềm tin mỏng manh. Lý Thanh Vân ngồi trong văn phòng, nhìn vào màn hình máy tính, đường chỉ số vốn đang vững chắc của tập đoàn Đình Thịnh bỗng chốc lao dốc như uống phải thuốc sổ. Con trai, nó tụt dốc thật rồi này. Chúng ta còn chưa làm gì mà, chỉ in ít giấy lộn thôi, cho mấy bà tám buôn chuyện vài câu. Đây gọi là chiến tranh dư luận trước lòng người. Tư bản cũng mỏng manh như tờ giấy thôi, chẳng cần đao kiếm hay hàng nóng. Chỉ vài lời đồn là đủ khiến khối tài sản hàng tỷ bạc bốc hơi. Đó chính là nhân tính. Ngay lúc đó, điện thoại vang lên liên hồi. Là Lâm Phong gọi tới. Lý Thanh Vân không nghe, mà trực tiếp tắt đi. Cứ để hắn lo sốt vào đi, đây mới chỉ là bắt đầu. Giá cổ phiếu tập đoàn Đình Thịnh đã chạm sàn, nhưng thế này vẫn chưa đủ. Tin đồn chỉ tạo ra sự hoảng loạn. Muốn triệt hạ hoàn toàn nhà họ Lâm thì cần một đòn chí mạng, một bằng chứng thép đóng đinh nhà họ Lâm vĩnh viễn không ngóc đầu lên nổi. Lý Thanh Vân lấy ra một sấp tài liệu. Đó là thứ lấy được từ chỗ Lục Viễn về việc nhà họ Lâm chỉ thị dàn cảnh đụng xe, cũng như ghi âm bằng chứng hối lộ phóng viên, và cả lời khai Lục Viễn vừa lấy được nữa. Con đi gọi điện thoại đã. Lý Thanh Vân tìm ra một số điện thoại. Đó là nữ phóng viên cứng cựa nhất thành phố Lâm Hải. Trong ký ức tiền kiếp của anh, Thẩm Băng đầy chính nghĩa. Kiếp trước cô vì đưa tin về góc khuất của Lâm gia mà bị Lâm Tiêu Thiên cho người tông xe. Kể từ đó cô hoàn toàn biệt tích. Hello, ai đó? Chào phóng viên Thẩm. Tôi là ai không quan trọng. Quan trọng là trong tay tôi có thông tin độc quyền về tập đoàn Đình Thịnh, liên quan xã hội đen, rửa tiền, vu khống hãm hại, thuê người tác động vật lý, bằng chứng xác thực. Thậm chí có cả bản ghi âm. Không biết đại phóng viên Thẩm có gan nhận không? Phóng viên Thẩm, để cô đợi lâu rồi. Cậu là người cung cấp tin. Sao? Nhìn tôi không giống à? Cậu nhìn giống một sinh viên chưa dứt sữa hơn. Nếu cậu muốn dùng cách này để bắt chuyện, hoặc là chào mời bảo hiểm, thì cậu tìm nhầm người rồi. Thời gian của tôi rất quý. Phóng viên Thẩm đừng vội đi. Xem cái này rồi hãy quyết định thời gian của tôi có đáng giá không. Nói xong, Lý Thanh Vân đặt một túi hồ sơ da bò dày cộm lên trên mặt bàn. Khứu giác nghề nghiệp mách bảo Thẩm Băng, trong chiếc túi này có thứ gì đó, thậm chí là thứ mang đậm mùi xì dâu. Cô rút tài liệu ra. Đồng tử Thẩm Băng đột ngột co rụt lại. Chuyện, nhưng thứ này cậu lấy từ đâu ra? Loại bằng chứng cấp độ này, ngay cả đội hình sự cũng chưa chắc có được. Cậu rốt cuộc là ai? Tôi là ai không quan trọng. Quan trọng là những thứ này đều là thật. Anh lại lấy từ trong túi ra một cây bút ghi âm. Trong đây là ghi âm kẻ đứng sau vụ đụng xe tại xưởng đá phía tây thành phố hôm qua. Chính miệng tên đầu sỏ côn đồ đã thừa nhận chính đại thiếu gia Lâm Phong chỉ thị gây rối, còn mua chuộc phóng viên viết bài bôi nhọ. À phải rồi, tên phóng viên bị mua chuộc đó hình như là đồng nghiệp cùng tòa soạn của cô. Phóng viên Thẩm, cái nghề này của các người không nợ ai cả. Mặt Thẩm Băng đỏ bừng lên, ngay sau đó liền chuyển thành giận dữ. Tên phóng viên viết bài bôi nhọ đó cô ấy biết. Bình thường hắn vốn đã lộ bộ mặt hám lợi rồi, không ngờ lần này lại dám đổi trắng thay đen. Kẻ bại hoại, có được cái này, cộng thêm đống sổ sách này nữa, đủ để khiến Lâm gia nếm mùi đau khổ rồi. Cô ấy hận không thể lao ngay về tòa soạn viết bài. Đây chắc chắn là tin tiêu điểm trang nhất. Khoan đã, phóng viên Thẩm, có phải cô quá lạc quan rồi không? Lâm gia có địa vị thế nào ở Lâm Hải này, cô chắc rõ hơn tôi. Thao túng cả hai giới hắc bạch, quyền lực ngút trời. Cô nghĩ tổng biên tập của cô dám đăng bài này sao? Cô nghĩ bài viết này có thể thông qua được sao? Anh nói đúng. Loại tin tức không thể đăng được thế này chẳng ai dám nhận. Nếu anh đã biết, tại sao còn tìm tôi? Tôi cứ ngỡ người được gọi là thiết nương tử Thẩm Băng bản lĩnh sẽ cứng hơn người khác một chút. Hóa ra cũng là kẻ sợ phiền phức. Xem ra là tôi nhìn lầm người rồi. Lý Thanh Vân cầm lấy túi hồ sơ, quay người định đi. Nếu đại phóng viên Thẩm đã sợ quyền thế, sợ mất bát cơm, thì tôi sẽ tìm đến báo tỉnh, tìm đến giới truyền thông. Tôi không tin thiên hạ này đều là của Lâm gia. Đứng lại, anh nói ai sợ việc? Anh nói ai hèn nhát? Thẩm Băng tôi vào nghề 5 năm, từng bị đe dọa, từng bị tạt sơn, thậm chí từng bị kề dụng cụ vào cổ. Tôi đã từng nhíu mày một lần nào chưa? Dám hay không là một chuyện, có đang được hay không lại là chuyện khác. Nếu cô ngay cả tổng biên tập cũng không thuyết phục được, chỉ có một bầu nhiệt huyết thì có ích gì?
Ai bảo tôi không thuyết phục được? Thẩm Băng giật lấy túi hồ sơ đó, ôm chặt vào lòng, như thể đang ôm lấy đức tin cả đời mình. Chỉ cần bằng chứng thép, tôi dám chọc thủng cả bầu trời này luôn. Chỉ cần trong tay tôi còn cây bút, tôi có thể khiến Lâm gia phải chóc một lớp da. Tin này tôi nhận. Nếu ngày mai không lên được báo, cái tên Thẩm Băng của tôi sẽ viết ngược lại. Nói xong cô ấy quay người rời đi. Lý Thanh Vân đứng im tại chỗ, nhìn theo bóng lưng cô ấy biến mất sau cánh cửa. Lâm thiếu, cứ tận hưởng đêm bình yên cuối cùng này đi. Tiêu đề báo sáng mai là món quà dành cho mày đấy.